Chào các bạn. Chào mừng các bạn đến với kênh Book for Successful Life. Hôm nay, Book for Successful Life sẽ tiếp tục giới thiệu với các bạn tập 2 của cuốn sách Học cho ai? Học để làm gì? Của tác giả Tiểu Vệ. Tập 2 của cuốn sách Học cho ai? Học để làm gì sẽ có 6 chương. Sau đây xin mời các bạn cùng lắng nghe. Chương 1. Nuôi dưỡng nhân cách tốt. 1. Yêu quý và hiếu thuận với cha mẹ. Lòng hiếu thảo khiến mỗi gia đình trở nên hạnh phúc viên mãn, khiến cuộc sống của chúng ta tràn đầy ý nghĩa và ấm áp tình người. Tiền của có thể giúp bạn trang hoàng nhà cửa, nhưng chỉ có phẩm chất đạo đức tốt mới giúp bạn làm đẹp chính mình. Áo quần có thể giúp bạn điểm trang bề ngoài, nhưng chỉ có hành vi mới đại diện cho con người của bạn. Phẩm chất của con người tốt hay xấu quyết định thành công của họ trong suốt cuộc đời, mà tuổi trẻ là thời gian vô cùng quan trọng để nuôi dưỡng phẩm chất. Vì thế, khi còn đi học, ngoài việc nỗ lực học tập, chúng ta còn cần phải bồi dưỡng phẩm chất đạo đức. Phẩm chất cơ bản nhất của một con người là biết hiếu thuận. Nếu một người không hiếu thuận với cha mẹ mình thì làm sao có thể quan tâm, báo đáp công ơn đối với người khác. Chúng ta cùng xem một câu chuyện sau. Trọng Do là người nước Lỗ đời nhà Chu, tự là Tử Lộ. Ông vô cùng hiếu thuận với cha mẹ. Từ nhỏ gia cảnh bần hàn nên ông thường rất tiết kiệm, hay ăn rau có dại. Trọng Do thấy mình ăn rau dại không sao, nhưng lo bố mẹ thiếu dinh dưỡng, ảnh hưởng đến sức khỏe. Để bố mẹ được ăn cơm, ông phải lặn lội đi hàng trăm dặm mới mua được gạo, rồi vác về nhà. 100 dặm là chặng đường rất dài. Vậy mà Trọng Do vẫn cam tâm tình nguyện, không quản ngại trời mưa nắng hay gió rét. Sau này khi cha mẹ đều đã qua đời, Trọng Do chuyển xuống phía Nam, đến nước Sở. Sở Vương mời ông làm và cho bổng lộc rất hậu hĩnh. Ông ra khỏi cửa là được cả 100 cỗ xe ngựa tháp tùng. Mỗi năm được vua ban rất nhiều bổng lộc, cơm rượu thịnh soạn, sơn hào hải vị suốt ngày, sống cuộc đời giàu sang phú quý. Nhưng Trọng Do không vì điều kiện vật chất đầy đủ mà vui sướng. Ngược lại, ông thường cảm thán giá như bố mẹ còn trên cõi đời để cùng ông hưởng thụ cuộc sống. Lúc này, ông có muốn lại đi cả 100 dặm để mua gạo về nuôi bố mẹ cũng chẳng còn được nữa rồi. Hiếu thảo không phải được đo đếm bằng vật chất, mà là sự kính trọng chân thành từ trong lòng của chúng ta. Bố mẹ hy vọng con cái chịu khó học hành, sau này thành tài cống hiến cho đất nước. Trong khi đó con cái chính mạng, được chăng hay chớ, không chuyên tâm học hành, không có chí hướng, đó chính là bất hiếu với cha mẹ. Cha mẹ thắt lưng buộc bụng, dành tiền cho con đi học, con cái không biết nghĩ đến hoàn cảnh gia đình, đi so bì chạy đua với chúng bạn chuyện ăn mặc, lãng phí xa xỉ. Cha mẹ mong con cái tuân thủ kỷ luật, làm người tử tế, con cái thì cứ dăm bữa nửa tháng lại đi gây chuyện, đàn đúm uống rượu hút thuốc, đánh lộn suốt ngày, lên mạng thâu đêm suốt sáng chơi game, khiến thầy cô, bố mẹ đau lòng. Đó chính là bất hiếu. Chúng ta có thể không có tiền, không có địa vị, không có nhan sắc, nhưng tuyệt đối không được bất hiếu với cha mẹ, bởi sự sống của chúng ta là do cha mẹ ban cho. Nếu không có sự sống thì không có tất cả. Thời niên thiếu, chúng ta cần cha mẹ chăm sóc nuôi dưỡng, chưa thể báo đáp cha mẹ về vật chất được. Nhưng đối với cha mẹ thì chỉ cần chúng ta chịu khó học hành, ngoan ngoãn nghe lời, để sau này trở thành người có ích. Đó chính là sự hiếu thảo lớn nhất rồi. Thời nay, có rất nhiều em học sinh học xa nhà, không được ở bên cha mẹ mỗi ngày. Thời gian được đoàn tụ với cha mẹ cũng ngắn ngủi. Nhưng chúng ta có thể dùng điện thoại, email, một câu nói quan tâm cũng làm cha mẹ ấm lòng. Vì thế lòng hiếu thảo không phân biệt sang hèn, cũng không lệ thuộc vào việc có thời gian hay không. Chỉ chúng ta có tấm lòng thành, thì bất kỳ cách làm nào cũng khiến cha mẹ cảm thấy ấm lòng. 2. Hãy làm người có tấm lòng nhân ái. Một người từ lúc cất tiếng khóc chào đời cho đến khi trưởng thành, luôn nhận được tình thương yêu của cha mẹ, bạn bè và người thân. Vì thế, chúng ta hãy học cách yêu thương người khác. Một người ngay từ khi còn nhỏ đã có tấm lòng nhân hậu, thánh thiện, thì lớn lên mới có phẩm chất nhận từ, mới có thể trở thành một công dân chính trực. Con người có tấm lòng nhân hậu thì tới đâu cũng được chào đón, cũng dễ gặt hái nhiều thành công.
Chúng ta cùng xem một câu chuyện nhỏ dưới đây. Một ngôi chùa nọ rất nổi tiếng. Dòng người đến thắp hương niệm Phật đông không tả xiết. Một hôm, có bà lão to béo vướng vào bậc cửa chùa nên vấp ngã. Vì người nặng nề quá nên không đứng dậy nổi. Nhiều người muốn giúp đỡ bà ấy nhưng đều do dự. Chắc sợ nhỡ đâu xảy ra chuyện gì. Người giúp bà cụ không tránh khỏi bị liên can. Cũng khó mà trách họ được. Không ít trường hợp ra tay giúp đỡ người khác, cuối cùng lại bị vu vạ. Lúc này, một tiểu hòa thượng đang tụng kinh thấy thế, liền buông ngay quyển kinh xuống, chạy vội ra đỡ bà cụ dậy. Một vị khách hành hương nói với tiểu hòa thượng, hôm nay tiểu sư phụ lại làm một việc thiện, tích thêm công đức. Tiểu hòa thượng trả lời, tôi không nghĩ mình đang làm việc thiện. Rồi giải thích thêm, trong mắt tôi, chỉ có bà cụ đang bị ngã, chứ không nghĩ đó là làm việc thiện hay tích công đức. Bản tính của con người thường sẽ được bộc lộ trong những giây phút quan trọng nhất. Hành động của tiểu hòa thượng chính là sự bộc lộ tự nhiên của lòng nhân ái. Lòng nhân ái là lương tri, là bản tính tự nhiên của con người. Có thể thành tích học tập của bạn không phải là tốt nhất. Có thể cách nói chuyện của bạn hơi khô khan. Có thể bạn ăn mặc không đẹp. Có thể hình thức của bạn không ưa nhìn. Nhưng lòng nhân ái của bạn có thể khiến người khác thấy ấm lòng. Lòng nhân ái sẽ khiến bạn có tấm lòng rộng mở, trở nên đẹp hơn. Cựu Tổng thống Hoa Kỳ Lincoln vì sao có thể thành công như vậy? Là bởi vì ở bất kỳ hoàn cảnh nào, trong khả năng cho phép, ông đều sẵn lòng giúp đỡ người khác. Điều này giúp ông dễ dàng hòa nhập với mọi người. Lincoln từng làm việc ở một văn phòng luật. Cộng sự của ông kể rằng, khi nhà Lincoln quá đông người, ông sẽ nhường giường của mình cho người khác, rồi đến công ty và ngủ trên ghế. Nhưng vì sao người có lòng nhân ái dễ gặt hái thành công? Vì tình yêu thương toát ra từ cử chỉ, hành động, ánh mắt, lời nói, đem đến cho người khác tín hiệu bạn là người đáng tin cậy. Nhờ thế người khác sẵn lòng giúp đỡ và hợp tác với bạn. Trước hết, để có lòng nhân ái, bạn phải biết cách yêu thương chính mình. Bạn sinh ra trên cõi đời này chỉ một lần. Vậy hãy sống sao cho cuộc đời mình thật có giá trị, không có ai giống y hệt hình dáng. Cử chỉ, lời nói và nghĩ của bạn, bây giờ không và sau này cũng không. Ban là duy nhất trên thế gian này. Vàng rất quý giá nhưng vẫn có nhiều trên đời. Kim cương vô giá vẫn có thể đào được. Nhưng con người bạn thì không thể tạo ra được một lần nữa. Chỉ có một lần được sống mà thôi. Vì thế, hãy biết quý trọng cơ thể mình bằng cách giữ gìn vệ sinh sạch sẽ và sinh hoạt điều độ. Hãy quý trọng suy nghĩ của bản thân. Dùng trí tuệ và tri thức làm nó thăng hoa. Hãy quý trọng hành động của mình. Làm sao để mình trở nên thanh lịch, tao nhã và đầy sức hấp dẫn. Thứ hai, hãy yêu thương cha mẹ mình. Tình yêu của cha mẹ dành cho ta không đòi hỏi sự đền đáp. Biết suy nghĩ cho cha mẹ chính là một trong những cách yêu cha mẹ. Ví dụ như các bạn kiên trì làm việc nhà chính là biểu hiện của việc biết suy nghĩ cho cha mẹ đấy. Một phương diện khác của tình yêu với cha mẹ, đó là tôn trọng cha mẹ. Khi bố mẹ đang nghỉ ngơi thì nên đi nhẹ nói khẽ. Khi ăn cơm, hãy mời bố mẹ dùng trước, chủ động rót ly nước, đấm lưng bóp vai cho bố mẹ. Sáng chủ nhật nên thức dậy sớm làm bữa sáng để bố mẹ cảm nhận niềm hạnh phúc có được từ con cái. Có những lúc bố mẹ cũng làm sai, vì suy cho cùng họ cũng là những người bình thường. Có thể cách giáo dục và dạy dỗ của họ chưa được phù hợp, khiến chúng ta cảm thấy bất mãn. Nhưng chúng ta cần biết cách trò chuyện, trao đổi, biết cách tha thứ, khoan dung. Chúng ta nên trao đổi với cha mẹ những điều không vui. Đừng lớn tiếng với cha mẹ, hoặc giữ mối buồn bực trong lòng. Khi gặp những việc rắc rối trong học tập hay trong cuộc sống, chúng ta cũng nên trao đổi với bố mẹ. Có không ít các bạn trẻ vừa đi học về đã chui ngay vào phòng, đóng ngay vào phòng, cong cửa lại, nên không có tiếng nói chung với bố mẹ. Phần lớn các bạn đều sinh ra trong gia đình ít con, vốn đã ít người trò chuyện, nên nếu có thể trao đổi cùng bố mẹ chẳng phải rất hạnh phúc hay sao? Lời chỉ dạy của bố mẹ chính là sự đúc kết kinh nghiệm trong cuộc sống, giúp chúng ta bớt phải đi đường vòng. Thứ ba, chúng ta cần yêu quý thầy cô. Tình yêu thương của thầy cô làm ta cảm động. Sự dạy dỗ của thầy cô có ích cho ta cả đời. Đó chính là nguồn động lực, là sức sống cho ta trên suốt chặng đường đời. 3. Ngoài lòng nhân ái,
Ta còn cần biết ơn. Biết nhớ ơn là một phẩm chất tốt đẹp. Hãy ghi nhớ công ơn sinh thành dưỡng dục của cha mẹ. Cảm tạ thầy cô đã truyền dạy cho ta bao kiến thức. Cảm ơn những người bạn đã giúp đỡ ta. Cảm ơn tất cả những điều tốt đẹp trong cuộc sống. Biết cách đền đáp giúp chúng ta thu hoạch được nhiều điều bổ ích trong suốt cuộc đời. Một lần, có một giáo viên trường trung học nọ giao bài tập về nhà cho học sinh, hãy rửa chân cho mẹ. Phản ứng của các em học sinh chia làm 3 loại. Một là, rời à? Bài tập kiểu gì thế? Chân bẩn bò xử. Sao em có thể làm được? Hai là, rõ vớ vẩn. Bố mẹ tự biết rửa. Cần gì chúng ta phải rửa hộ? Hình thức quá đi mất. Ba là, cha mẹ đã cho ta sự sống. Dù chúng ta dùng sinh mạng để đền đáp cũng không trả hết ơn cha mẹ. Rửa chân thì có gì khó đâu. Chúng ta thường cho rằng, đền đáp công ơn bố mẹ là thể hiện lòng hiếu thảo. Lẽ nào sự nhớ ơn chỉ là đền đáp, báo đáp thôi sao? Nhớ ơn thực ra là một loại quan hệ, một sự thể hiện tình cảm giữa con người với con người. Nó hoàn toàn không phải là một lần rửa chân hay bưng trà cho bố mẹ. Tất nhiên nó cũng không phải là khái niệm suông. Bây giờ, chúng ta hãy cùng ngẫm nghĩ về cha mẹ và thầy cô. Từ nhỏ đến lớn, có thể bố đã đánh mắng chúng ta, nhưng vẫn hết lòng yêu thương, che chở. Có thể học vấn của bố không cao, chỉ có ánh mắt yêu thương trìu mến luôn dành cho chúng ta sự quan tâm và cổ vũ. Từng có một người cha viết cho con của mình lá thư thế này. Con ơi, khi con còn nhỏ, cha là con ngựa mà con cưỡi trên chặng đường đầu tiên của cuộc đời. Con ơi, khi con lớn hơn một chút, cha là một cái chìa khóa giúp con lần lượt mở các cánh cửa tri thức. Con ơi, khi con đi học, cha là cánh cửa nhà luôn đợi con trở về. Các em yêu quý, giờ hãy cùng nghĩ xem mẹ lúc này đang ở đâu. Trước mắt các em đang hiện lên hình ảnh của mẹ, người hết lòng chăm sóc các em từ nhỏ đến lớn. Những hình ảnh đó dường như hiện ở ngay trước mắt ta. Chúng ta hãy nhắm mắt lại để cùng hồi tưởng sự hy sinh và tình yêu thương của mẹ dành cho ta từ nhỏ đến lớn. Bao nhiêu năm qua, trên con đường trưởng thành của các em, mẹ lặng lẽ lo lắng và ủng hộ các em. Bất cứ khi nào các em ở đâu, mẹ đều đau đáu dõi theo. Giờ đây, dấu vết thời gian đã in hẳn lên gương mặt mẹ. Các em đã lớn còn mẹ thì đã già. Các em đã trưởng thành còn tóc mẹ thì đã bạc. Bàn tay đã thô ráp. Gương mặt nhiều nếp nhăn. Chính đôi tay ấy đã nấu cơm, giặt giũ, tắm gội, chải đầu cho các em. Là mẹ đã không biết bao lần thức dậy trong đêm đắp lại chăn cho các em, gắp cho các em những miếng ngon. Các em còn nhớ những điều này không? Chúng ta phải hiểu rõ một đạo lý rằng con người ta sống trên đời này không phải chỉ cho chính mình. Sự sống của các em không chỉ thuộc về bản thân các em mà còn thuộc về cha mẹ, người thân. Chúng ta sống mang theo trách nhiệm cùng sứ mệnh. Chúng ta phải biết ơn cha mẹ đã cho ta sự sống, nuôi dạy ta thành người. Ngoài cha mẹ, còn có một người nữa. Chúng ta cần biết ơn suốt đời. Đó chính là thầy cô. Khi chúng ta phạm phải lỗi lầm, thầy là người răn dạy ta. Khi ta gặp vấn đề khó, thầy là người tận tình giảng giải. Một ánh mắt khen ngợi cũng đủ khiến ta vui sướng muôn phần. Một lời thăm hỏi ấm áp cũng đủ khiến ta cảm nhận tình thương yêu như của người thân. Tuy chúng ta chỉ là vầng mặt trời mới mọc, nhưng hãy biết tỏa nắng ấm. Càng cần phải suy nghĩ, hành động với tấm lòng biết ơn thầy cô. Vì thầy cô thực sự đã cho chúng ta rất nhiều. Một thầy giáo từng nói như thế này, chúng tôi không cần những lời ca tụng hay danh hiệu. Chúng tôi chỉ muốn được gọi bằng 2 chữ người thầy mà thôi. Lời nói chân thành này là tiếng nói chung của những người thầy, là sự bộc lộ chân thực những tình cảm trong lòng các thầy cô. Chúng ta biết ơn thầy cô đã ân cần dạy dỗ. Nhưng bao nhiêu lời nói tốt đẹp, hoa mỹ cũng không bằng hành động cụ thể. Biết ơn thầy cô không phải là đi làm những việc kinh thiên động địa, mà chỉ cần từ những việc rất nhỏ hàng ngày. Ở trên lớp, ánh mắt chăm chú, những cái gật đầu chứng tỏ các em đang tập trung nghe giảng. Đó chính là biết ơn thầy cô. Sau giờ học, khi gặp thầy cô ở hành lang, một nụ cười và lời chào lễ phép cũng là sự biết ơn. Hết giờ học, vẫy tay chào thầy cô cũng là sự biết ơn. Đương nhiên, nghiêm túc hoàn thành bài tập được giao, tích cực giơ tay phát biểu,
cần cù chịu khó giành được thành tích tốt để tiến bộ nhiều hơn. Đó chính là sự báo đáp tốt nhất với công lao dạy dỗ của thầy cô, cũng là niềm an ủi và hạnh phúc lớn lao nhất của thầy cô. Các bạn thanh thiếu niên thân mến, cho dù sau này các bạn ở đâu, làm gì, sống ra sao, hãy luôn giữ trong lòng sự biết ơn. 4. Hãy sống có trách nhiệm. Năm 1920, có một cậu bé 11 tuổi ở Mỹ đá bóng làm vỡ kính nhà hàng xóm. Họ đòi cậu bồi thường $13. Lúc bấy giờ $13 là một con số không nhỏ, có thể mua được 125 con gà mái. Cậu bé nhận lỗi với cha. Cha cậu bảo con phải chịu trách nhiệm về việc này. Cậu bé rất khó xử, con lấy đâu ra nhiều tiền như vậy để trả cho người ta. Cha cậu lấy ra $13 và nói, số tiền này cha cho con mượn, nhưng con phải trả vào năm sau. Từ đó, cậu bé bắt đầu vất vả làm thêm, và sau nửa năm chịu khó, cậu đã kiếm được số tiền khổng lồ đó và hoàn trả cho cha. Cậu bé sau này trở thành tổng thống của nước Mỹ, Reagan. Khi nhớ lại câu chuyện này, ông nói, sửa sai bằng chính nỗ lực của mình đã khiến tôi hiểu được thế nào là trách nhiệm. Chúng ta cùng nghe thêm một câu chuyện sau. D. Charlie James Fox là chính trị gia nổi tiếng của Anh. Ông hay được ca ngợi vì biết giữ lời, đã nói là làm. Khi Fox còn nhỏ, cha cậu muốn dỡ bỏ cái lều ở trong vườn để xây to hơn. Fox vô cùng hiếu kỳ với việc dỡ bỏ lều, muốn tận mắt xem công nhân làm như thế nào nên dặn cha, khi nào dỡ nhất định phải gọi cậu ra xem. Tình cờ đúng lúc đó cậu phải xa nhà vài ngày. Fox xin xỏ cha mấy lần, nhất định phải đợi cậu về mới được dỡ lều. Cha cậu đồng ý cho qua chuyện. Mấy ngày sau, khi trở về, Fox phát hiện chiếc lều đã bị dỡ bỏ nên rất buồn. Khi ăn sáng, cậu khẽ khàng nói với cha nói mà không giữ lời. Cha cậu nghe xong lấy làm ngạc nhiên. Không giữ lời cái gì cơ? Hóa ra ông đã quên hẳn lời hứa với Fox mấy ngày trước. Sau khi nghe con trai nói, nghĩ đi nghĩ lại, cuối cùng ông quyết định nhận lỗi với con. Ông nói một cách nghiêm túc, cha đã sai rồi, nên cha chịu trách nhiệm về lời nói của mình. Thế là cha Fox lại tìm thợ tới, dựng một cái lều giống hệt cái trước trên nền đất cũ, rồi cho dỡ bỏ cái lều cũ đó ngay trước mặt Fox, để cậu được tận mắt thấy thợ dỡ bỏ nó như thế nào. Sau này, cha Fox nói, giữ lời hứa, có trách nhiệm với lời nói của mình còn quý giá hơn muôn vạn gia sản. Cha mẹ có trách nhiệm với hành động và lời nói của mình hay không sẽ trực tiếp ảnh hưởng đến nhân cách của con cái. Không nên tùy tiện hứa hẹn với con. Nếu đã hứa thì phải cố gắng thực hiện. Nếu không thực hiện được thì cũng nên giải thích rõ ràng cho con, rồi tìm cơ hội bù đắp. Điều này tưởng là chuyện nhỏ, nhưng nếu cha mẹ cứ không giữ lời, sẽ khiến con cái chẳng còn tin vào lời bố mẹ nói nữa, vì chúng nghĩ bố mẹ đang lừa dối mình. Tương tự như vậy, học tập là một quá trình tương tác. Mấu chốt nằm ở tính trách nhiệm của bản thân. Học tập tốt vừa là có trách nhiệm với sự tồn tại và phát triển của bản thân, cũng là có trách nhiệm với xã hội. Đương nhiên phải có trách nhiệm với xã hội. Cống hiến cho xã hội thì xã hội mới thừa nhận giá trị của chúng ta. Một câu chuyện khác cũng xảy ra ở Mỹ. Tom chuyển tới nhà mới không lâu. Một hôm, chuông cửa kêu. Có cậu bé đứng trước cửa, tự giới thiệu tên là Henry, và chỉ về phía ngôi nhà xinh đẹp trước bên đối diện, giới thiệu với Tom đó là nhà mình. Sau đó cậu bé hỏi, cháu có thể cắt cỏ cho chú được không? Nhìn dáng người gầy gò của Henry, Tom không tin cậu bé đủ sức cắt hết cỏ ở sân trước. Sân sau rộng như thế. Nhưng vì cậu bé chủ động yêu cầu nên vẫn gật đầu đồng ý. Cậu bé rất vui vẻ, đẩy máy cắt cỏ tới, bắt tay vào làm việc. Cậu đẩy đi đẩy lại chiếc máy cắt có cồng kềnh và cắt rất gọn gàng. Sau khi xong việc, Tom trả cho cậu bé $10, rồi tò mò hỏi, cháu dùng số tiền này để làm gì? Cậu bé trả lời, tuần trước sinh nhật cháu, bố tặng cháu nửa chiếc xe đạp. Cháu phải kiếm tiền cho nửa chiếc còn lại. Nếu tuần sau, chú lại cho cháu đến cắt cỏ là cháu đủ tiền để đi mua rồi. Từ đó trở đi, công việc cắt cỏ ở nhà Tom đều giao cho cậu bé. Dần dà cậu cũng phụ trách luôn cả những gia đình xung quanh. Trong quá trình trưởng thành, chúng ta cần bồi dưỡng tính trách nhiệm ở mọi lúc mọi nơi, không đùn đẩy không trốn tránh.
Điều này chắc chắn có tác dụng to lớn trong việc hình thành tính độc lập và tự tin sau này. Tinh thần trách nhiệm là phẩm chất cao quý nhất trên đời. Một người có thể gánh vác được bao nhiêu trách nhiệm, thì sẽ gây dựng bấy nhiêu sự nghiệp. Trong quá trình học tập, đáng sợ nhất là ta không đủ dũng khí để đứng ra chịu trách nhiệm. Người vô trách nhiệm thì dù năng lực có tốt đến đâu, cũng chẳng ai dám yên tâm mà giao trọng trách cho anh ta. Rốt cục sẽ để vụt mất thành công. Vậy làm thế nào để bồi dưỡng năng lực gánh vác trách nhiệm? Trước tiên cần bắt đầu từ việc tự ý thức, tự rèn luyện, không né tránh khuyết điểm của bản thân, dám dũng cảm đối diện với sai lầm của mình và không ngừng nỗ lực. Bức thư, con người cần sống cuộc sống tươi đẹp. Thư gửi con trai của nhà di truyền học người Mỹ, Thomas Hunter Morgan. William yêu quý. Trước khi bước vào thảo luận cùng con, cha muốn hỏi con mấy vấn đề như sau. Con đã từng hỏi bản thân mình là người như thế nào chưa? Con đã từng tự ngẫm lại những cử chỉ, lời nói thường ngày của mình chưa? Trong lá thư này cha muốn nói với con về vấn đề nhân tính. Nhân tính là gì? Câu hỏi này đã được đặt ra rất nhiều lần trong cuộc sống. Cha cho rằng nhân tính là tổng hợp tất cả những phẩm chất tốt đẹp nhất của con người. Nó bao gồm mạnh mẽ, cương nghị, cảm thông, chính trực, lương thiện. Tất cả những phẩm chất đáng được ca ngợi. Một người có nhân tính hay không? Chỉ cần nhìn vào những điều nhỏ nhất từ cuộc sống hàng ngày của anh ta là sẽ thấy. Có những người ý chí mềm yếu, chơi bời lêu lồng, lừa đảo người lành, khiếp sợ kẻ ác. Có những người ý chí kiên cường, cần cù chịu khó, chính trực lương thiện. Loại người thứ nhất không có nhân tính, còn loại người thứ hai là tấm gương mẫu mực của người có nhân tính. Vậy thì làm thế nào để có nhân tính? Để có nhân tính, trước hết bản thân phải có nhân cách tốt đẹp. Lincoln đã qua đời mấy chục năm nhưng danh tiếng của ông vẫn vang mãi. Vì sao lại như vậy? Vì Lincoln là người có nhân cách vĩ đại. Khi còn sống, ông là người chính trực, liêm khiết, không bao giờ hạ thấp nhân cách của mình, không chà đạp lên danh dự của mình. Con trai ạ, hãy luôn ghi nhớ rằng giữ gìn nhân cách là sức mạnh lớn nhất trên đời này. Khi mới bắt đầu sự nghiệp, nếu như con có thể lấy nhân cách của mình làm nguồn vốn cho sự nghiệp, thì sau này cho dù không phải lúc nào con cũng gặp thuận lợi, nhưng cũng sẽ không bị thất bại đến ê chề. Ngược lại, nếu đánh mất đi nhân cách cơ bản nhất, thì con chẳng còn gì để mà nói đến sự nghiệp thành công nữa. Một người thực sự có thành tựu trong sự nghiệp chắc chắn là người có đầy sức mạnh nhân cách. Chúng ta thường nói, phải học làm người trước, từ đó có thể thấy bồi dưỡng nhân cách cao đẹp quan trọng biết nhường nào. Vì thế, con cần nhận thức được rằng sức mạnh nhân cách là nguồn vốn đáng tin cậy nhất cho sự nghiệp. Con bây giờ đang ở trong giai đoạn học tập then chốt. Tuổi trẻ tươi đẹp là thời kỳ lý tưởng để con nuôi dưỡng nhân cách của mình. Rất nhiều các bạn trẻ không nhận thức được điều này. Thời đi học, nhiều người không chịu khó học các kiến thức văn hóa, lại đi học những thói hư tật xấu như lười biếng, ích kỷ, lừa thầy dối bạn, không có tí trách nhiệm nào với tương lai của chính mình. Sau này chắc chắn họ không thể là người đủ tiêu chuẩn bước vào xã hội, chứ đừng nói đến việc sẽ gây dựng nên sự nghiệp ngược lại những người hết lòng ham học. Thật thà, có trách nhiệm, đạo đức tốt, sau này chắc chắn sẽ có tiền đồ tươi sáng. Thành thật và giữ lời hứa là những phẩm chất quan trọng nhất trong vẻ đẹp nhân cách của con người, là thứ đáng tin cậy nhất trên đời. Trong cuộc sống không ít người vì vứt bỏ sự thành thật mà cuối cùng phải gánh chịu thất bại. Mấu chốt của thành công nằm ở sự chính trực, công bằng, thành thật và giữ chữ tín. Nếu ta thiếu những thứ này thì không thể đi tới thành công đích thực được. Bất kể trong học tập hay đi làm, những phẩm chất này đều giúp con gặt hái được thành công như mong muốn. Con trai, con cần phải biết bảo vệ nhân cách của mình. Nhân cách là thứ quý giá nhất trong mọi tài sản. Lúc cần thiết, thậm chí ta còn hy sinh tính mạng của mình để bảo vệ nhân cách. Người không có nhân cách thì làm bất cứ việc gì cũng phải đeo mặt nạ, hại người để trục lợi. Tuy họ có được tiền nhưng trong thâm tâm thực ra rất đau khổ. Bởi việc họ làm không có nhân tính nên lương tâm sẽ bị dằn vặt. Con phải hiểu rằng, cho dù sau này con làm bất cứ ngành nghề gì thì cũng cần phải tôn trọng nhân cách và giữ gìn phẩm hạnh của mình. Sau này dù con làm bác sĩ, luật sư, doanh nhân hay làm nông dân,
nghị sĩ, chính trị gia, thì con cũng phải nhớ một điều. Trước sau con vẫn đang làm người. Ngoài ra, để có được nhân tính tốt đẹp, con cần có một tấm lòng cao thượng. Hãy đong đầy trong tim mình những điều tốt đẹp. Với một tâm hồn mạnh mẽ, dũng cảm, con có thể chống lại tất cả những thứ tà ác. Con hãy ghi nhớ rằng, thà chấp nhận kẻ trộm vào nhà cả 1000 lần, lấy đi những bộ sưu tập đắt giá, lấy đi bao của cải, cũng không được chấp nhận kẻ thù của tinh thần. Đó là sự hỗn loạn, suy nghĩ bệnh hoạn, lo âu, đố kỵ, sợ hãi, xâm nhập vào linh hồn trong sáng của con, lấy đi sự bình an của con, cướp đi sự yên tĩnh trong tâm hồn con. Mất sự bình an và yên tĩnh trong tâm hồn, cuộc sống chỉ còn là nấm mồ sống mà thôi. Những suy nghĩ hoặc ám thị khác nhau sẽ tạo ra các ảnh hưởng khác nhau. Suy nghĩ lạc quan, tích cực, vui vẻ có thể khiến ta sáng khoái, hạnh phúc, tươi mới. Cầu tiến nó như một dòng điện vui vẻ nhanh chóng chạy khắp cơ thể ta. Nó đem đến cho ta niềm hy vọng mới, lòng dũng cảm và động lực sống. Chúng ta thường nói tính cách quyết định số phận. Hoàn cảnh sống của mỗi người đều do chính ta tự tạo nên. Chúng ta có thể lấp đầy thế giới của mình bằng sự buồn phiền, đau khổ, sợ hãi, thất vọng, khiến cuộc sống sầu khổ, bi kịch. Nhưng chúng ta cũng có thể loại bỏ những tâm trạng buồn phiền, sợ hãi, khiến cuộc sống của mình tràn ngập ánh nắng. Một người làm chủ được suy nghĩ của mình, chắc chắn có thể thay thế thất vọng bằng hy vọng, lấy suy nghĩ tích cực thay thế cho tiêu cực, lấy quyết tâm thay cho hoài nghi, lấy lạc quan thế chỗ cho bi quan. Người làm nô lệ cho sự lo âu, sợ hãi, suy sụp thì chắc chắn sẽ là người thất bại. Vì vậy, trong bất kỳ tình huống nào, con cũng không được để những suy nghĩ buồn phiền, bệnh hoạn, hỗn loạn xâm nhập vào tâm hồn mình. Nếu một người ngay từ khi còn nhỏ đã biết giữ trong lòng những suy nghĩ lạc quan, tích cực, biết bỏ ra ngoài những suy nghĩ có tính phá hoại, ăn mòn, thì cuộc đời của người ấy sẽ giảm được rất nhiều tổn hại không cần thiết. Con cần học cách xua đuổi những kẻ thù của tinh thần, quét sạch những suy nghĩ xấu trong đầu, cự tuyệt chúng ra khỏi ý thức, khiến chúng không tới gõ cửa trái tim con. Quan niệm, tư tưởng cũng có đặc tính giống nhau thì hút, khác nhau thì đẩy. Lạc quan sẽ xua đi bi quan, vui vẻ sẽ đánh đuổi buồn bã, hy vọng sẽ xua tan thất vọng. Trong tim tràn ngập ánh nắng của tình yêu, thì những ý nghĩ oán đố kỵ sẽ tự động tránh xa. Khi một người kiên định cho rằng cuộc sống của mình cần tràn đầy chân, thiện, mỹ thì cuộc đời của anh ta sẽ xuất hiện những điều tốt đẹp đó. Vì thế, mỗi khi có suy nghĩ oán ghét, độc ác, ích kỷ, sầu bi, nản lòng xâm nhập vào tâm hồn ta, ta cần phải lập tức dùng những suy nghĩ đối ngược để xua đuổi chúng. Con trai, chỉ cần con để cho lòng mình luôn lấp đầy bởi những suy nghĩ trung hậu, lương thiện, vị tha, chân thực, hài hòa, thì tất cả những suy nghĩ xấu xa sẽ biến mất rất nhanh. Tư tưởng nhân ái, thân thiện, hữu hảo có thể đánh thức những phẩm chất cao thượng nhất trong con người con. Chúng sẽ cho con sức khỏe, sự hài hòa và sức mạnh, sẽ giúp con có được sự nghiệp thành công và cuộc sống tốt đẹp. Một đứa bé đi chân trần trên con đường nhỏ trong làng, chắc chắn sẽ biết tránh những viên đá nhỏ và sắc nhọn. Như vậy mới không bị xây xát bàn chân. Vậy sao chúng ta không biết tránh những viên đá khiến mình tổn thương, đau khổ? Đây không phải là chuyện khó. Chỉ cần dùng thật nhiều suy nghĩ tốt để chiến thắng những suy nghĩ xấu là được thôi. Cha hy vọng con trưởng thành khỏe mạnh, có một cuộc sống tươi đẹp và nhân cách cao thượng thuộc về chính con. Chúc con hạnh phúc suốt đời. Cha mãi mãi yêu con. Chương 2. Sức mạnh không dễ xem thường của thói quen. 1. Biến việc lập kế hoạch học tập thành một thói quen. Người ta thường nói, có thói quen tốt, sẽ có cuộc đời tốt. Nếu bạn mong muốn mình xuất sắc hơn người khác, lối sống của mình ảnh hưởng tích cực đến người khác, thì bạn cần phải hiểu rõ một điều. Thói quen quyết định tương lai của chính bạn. Kể cả khi còn là một đứa trẻ, chúng ta vẫn có thể nhìn thấy bóng dáng của nhân viên bán hàng, bác sĩ, luật sư hay quan chức chính phủ trong tương lai. Dù chỉ qua vài câu nói, chúng ta vẫn có thể nhận ra cách tư duy và hành vi nhất định của người đó. Và những điều trên cho thấy,
Tính cách của chúng ta giống như chất liệu nhựa. Một khi đã định hình thì sẽ rất khó thay đổi. Nếu thay đổi một cách cưỡng ép thì sẽ phá vỡ hoàn toàn hình thái ban đầu. Vì thế chúng ta nhất định phải hình thành thói quen tốt. Bất kể trong cuộc sống, học tập hay trong ứng xử, thói quen đều có tác dụng lớn đối với chúng ta. Mọi thành công đều bắt đầu từ việc hình thành thói quen tốt. Thói tốt là chìa khóa đi tới thành công. Ngược lại, thói quen xấu lại mở ra cánh cửa đưa bạn tới thất bại. Sau lưng một người thành công, có một hoặc nhiều thói quen tốt hỗ trợ họ. Trên thực tế, người có càng nhiều thói quen tốt, thì khả năng đạt được thành công ngày càng cao. Một nhà tâm lý học người Mỹ nói, gieo xuống một hành vi, bạn sẽ thu về một thói quen. Gieo xuống một thói quen, bạn sẽ thu về một tính cách. Gieo xuống một tính cách, bạn sẽ thu về một số phận. Thời đi học, thói quen đầu tiên mà chúng ta cần nuôi dưỡng là biết cách học tập một cách khoa học, có kế hoạch. Một người đúc rút từ thành công nói, nếu bạn không có kế hoạch, có nghĩa là bạn đang lên kế hoạch cho sự thất bại. Cũng giống như vậy, đến ngay cả kế hoạch học tập mà chúng ta cũng không có, thì làm sao có thể trở thành học sinh ưu tú được. Học tập không có kế hoạch, cũng giống như làm việc Philom Suosel Uda Pasis một cách mù quáng. Không có mục tiêu, không những chẳng đạt được kết quả mong muốn, mà còn lãng phí thời gian và công sức. Vì thế chúng ta cần lập kế hoạch học tập hợp lý, hình thành thói quen ôn bài và học bài có kế hoạch rõ ràng. Đối với việc học cho cả cuộc đời, chúng ta cũng nên có kế hoạch tốt nghiệp cấp 2, thi vào trường cấp 3, tốt nghiệp cấp 3, thi vào đại học, tốt nghiệp đại học có nên tiếp tục học lên thạc sĩ, tiến sĩ hay không. Trong đầu đã có sẵn kế hoạch thì mới có thể dốc hết toàn bộ sức lực vì mục tiêu của mình. Nếu kế hoạch học tập không hợp lý, ôm đồm quá nhiều thứ cùng lúc, chỗ này một tí, chỗ kia một tí, thì cho dù mỗi ngày bạn đều bỏ ra rất nhiều thời gian, công sức, nhưng cũng chỉ sôi hỏng bằng không mà thôi. Vì thế, chỉ khi học tập có kế hoạch, có mục tiêu, có trật tự, mới có thể phát huy tốt nhất trí tuệ, đạt được hiệu quả học tập cao nhất. Một bạn học sinh chuẩn bị thi cấp 3 nên lập ra kế hoạch ôn tập thế này. Ngữ văn không được tốt nên quyết định dành ra cả ngày thứ Bảy để ôn tập. Sáng Chủ nhật ôn tập tiếng Anh, buổi chiều và tối ôn tập môn toán. Bố mẹ nói với bạn ấy, con biết tranh thủ thời gian học tập là rất tốt. Con dành nhiều thời gian cho môn Nam văn còn yếu cũng là chính đáng. Nhưng cách sắp xếp của con không được hợp lý cho lắm. Con dùng cả ngày thứ Bảy để ôn tập môn ngữ văn. Học cùng một nội dung trong thời gian dài sẽ khiến con dễ mệt mỏi. Nếu sáng thứ Bảy ôn tập môn ngữ văn, buổi chiều ôn tiếng Anh, nội dung ôn tập khác nhau sẽ giúp trí óc của con được điều tiết tốt hơn. Thế là bạn ấy nghe theo lời khuyên của bố mẹ và thi đậu vào trường điểm. Bạn ấy học rất có bài bản. Mỗi ngày tan học về, đều liệt kê ra kế hoạch ôn bài cho buổi tối hôm đó. Từ mấy giờ đến mấy giờ, ôn tập môn gì. Bạn ấy chủ động nói với bố mẹ, lần trước ôn thi vào trung học. Sắp xếp kế hoạch rất hợp lý. Giờ thì con đã hiểu. Buổi tối con ôn môn toán trước, rồi đến môn văn. Sau đó nghỉ ngơi một lát, rồi ôn môn vật lý. Sau đó là tiếng Anh. Bố mẹ nghe xong, hài lòng nói, vậy là con đã hiểu được tầm quan trọng của việc sắp xếp thời gian ôn tập rồi đấy. Sắp xếp thời gian học tập một cách hợp lý sẽ khiến các điểm khác nhau trên biểu tầng đại não lần lượt được kích thích, có tác dụng điều tiết, giúp tăng trí nhớ. Vì thế, khi ôn bài cũ và chuẩn bị bài mới, bạn không nên học cùng một nội dung, một bộ môn trong thời gian dài, mà xen kẽ luân phiên học các môn khác nhau, sẽ giúp ghi nhớ tốt hơn. Các môn học có nội dung tương tự không nên học liền nhau. Môn xã hội và môn tự nhiên nên ôn tập đan xen. Như vậy sẽ hiệu quả hơn nhiều. Để nâng cao hiệu suất học tập, cần đảm bảo kế hoạch được tiến hành một cách nhịp nhàng. Trước tiên cần biết điều khiển ý chí của mình. Bất kể nghe giảng hay đọc bài, bạn đều phải tập trung cao độ, không được suy nghĩ vẩn vơ. Thói quen hình thành từng tí một. Bất kể thói quen tốt hay xấu đều không phải do bẩm sinh mà có. Để không ngừng nâng cao trí lực và thành tích học tập, chúng ta nhất định phải học cách dùng trí óc một cách hợp lý, hình thành thói quen học tập có kế hoạch, trật tự. 2. Hình thành thói quen chuyên tâm học tập.
Thời kỳ thanh thiếu niên là giai đoạn suy nghĩ con người hoạt động mạnh nhất. Vì vậy thời kỳ này cần biết cách loại bỏ thói quen xấu. Trên thực tế, nhiều bạn trẻ có thói quen xấu là không tập trung. Họ không thể đạt được thành tích cao phần lớn vì không thể chuyên tâm học tập. Họ ngồi bên bàn học thẫn thờ, tay cầm sách nhưng đầu để ở nơi khác, hoặc ngắm trời ngắm đất. Suy nghĩ mông lung như vậy sao có thể học tập tốt được? Vì vậy, thành tích học tập của một người cao hay thấp, việc họ có chuyên tâm học tập hay không có tầm ảnh hưởng vô cùng quan trọng. Chuyên tâm là tiền đề để học tập tốt. Thực tế đã chứng minh, khi chuyên tâm, ta có thể tập trung tinh lực, huy động tất cả hệ thần kinh của đại não để giải quyết vấn đề, có thể hoàn thành nhiệm vụ với hiệu suất cao hơn. Ngược lại, phân tán tư tưởng sẽ làm giảm hiệu suất học tập, thậm chí còn cảm thấy mơ hồ với vấn đề vốn rất đơn giản. Chỉ có chuyên tâm khi làm việc thì mới gặt hái được thành công. Vì vậy, muốn đạt thành tích cao trong học tập, hình thành thói quen tập trung tư tưởng là điều vô cùng cần thiết. Nhưng thói quen tập trung tư tưởng phải rèn luyện thì mới có được. 3. Hình thành thói quen ôn tập kịp thời. Ôn tập là phương pháp cơ bản để củng cố trí nhớ. Về một khía cạnh nào đó thì người biết ôn tập cũng sẽ là người biết tổng kết. Bài học hôm nay cần ôn tập ngay trong hôm nay, đừng để đến ngày mai. Chúng ta nên hình thành thói quen ôn bài một cách kịp thời và nghiêm túc. Ôn tập không chỉ là cách củng cố và hiểu sâu hơn những kiến thức đã học, mà còn giúp chúng ta không vì một chút lơ là mà ảnh hưởng đến tổng thể. Hay nói rõ hơn thì ôn tập chính là có trách nhiệm với những gì mình đã học, cũng là cách kiểm tra thành quả học tập. Nước Anh thời Trung Cổ từng xảy ra một cuộc chiến mà kết quả bất ngờ của nó khiến người ta cảm thấy bị thương. Vua Charles đệ Tam chuẩn bị quyết chiến một trận vì quân đội do bá tước vùng Richmond dẫn đầu đang đánh tới. Trận chiến này sẽ quyết định ai là người thống trị nước Anh. Buổi sáng hôm diễn ra trận chiến, Charles sai một phu ngựa đi chuẩn bị con chiến mã mà ông thích nhất. Phu ngựa vâng dạ đáp lời, nhưng đến chuồng ngựa mới phát hiện móng sắt trên vó con chiến mã của vua đã rơi rớt hết cả. Đối với một chiến mã, không có móng sắt là một thiếu sót chết người. Thế là phu ngựa vội vàng dắt ngựa đi tìm thợ sắt. Đóng móng sắt vào cho ngựa nhanh lên. Phu ngựa nói với người thợ sắt, nhà vua muốn cưỡi nó để đánh trận mở màn. Anh phải đợi rồi. Mấy hôm trước tôi vừa đóng móng sắt cho toàn bộ ngựa của quân đội nhà vua. Bây giờ tôi phải đi kiếm sắt cây đã. Người thợ sắt trả lời. Tôi không đợi được nữa rồi. Phu ngựa sốt ruột kêu. Quân địch đang đánh tới. Chúng ta bắt buộc phải nghênh chiến với kẻ thù. Anh có cái gì trong tay thì dùng tạm đi. Người thợ sắt miệt mài làm việc. Lấy một miếng sắt cắt ra làm 4 miếng móng. Đập cho phẳng. Cắt sửa. Rồi cố định trên móng ngựa. Sau đó bắt đầu đóng đinh. Sau khi đóng xong 3 cái, mới phát hiện ra không còn đinh để đóng cái thứ tư nữa. Tôi cần đinh. Phải mất tí thời gian đập ra 2 cái định mới được. Tôi đã nói với anh là không kịp mà. Phủ ngựa sốt sắng nói. Tôi đã nghe thấy tiếng kèn hiệu rồi. Anh cứ đóng tạm thế nào cũng được. Tôi có thể đóng móng sắt vào, nhưng nó không thể chắc chắn như mấy cái còn lại được, vì cần phải có loại đinh chuyên dụng. Tức là vẫn gắn vào được chứ? Phu ngựa hỏi. Có lẽ là được. Người thợ sắt trả lời. Nhưng tôi không dám chắc nó sẽ giữ được bao lâu. Được rồi. Anh cứ làm thế đi. Phủ ngựa giục giã. Nhanh lên. Nếu không nhà vua sẽ giáng tội lên đầu chúng ta bây giờ. Quân đội hai bên ra trận. Vua Charles xung phong tiến lên trước, thúc giục đội quân nghênh chiến kẻ thù. Sau khi chiến đấu kiên cường, máu nhuộm chiến trường, đội quân của vua đã chiếm thế thượng phong. Xông lên! Xông lên! Nhà vua vừa hét vừa dẫn quân xông vào phía quân địch. Ông muốn thừa thế xông lên, áp đảo quân thù. Nhưng ông mới chạy được hơn nửa đường. Một cái móng sắt rơi ra. Chiến mã quỵ xuống. Nhà vua cũng bị hất văng xuống đất. Ngài chưa kịp nắm lấy dây cương thì con chiến mã vì quá sợ hãi đã vùng chạy mất. Nhà vua nhìn quanh tứ phía. Thấy do chiến mã của mình bị ngã. Khí thế của quân địch bỗng áp đảo. Quân mình bị đánh bật lại. Ngài khua thanh bảo kiếm. Điên cuồng gào thét, ngựa. Vương quốc của ta bị lật đổ chỉ vì một con ngựa. Không còn ngựa để cưỡi.
quân đội của ông bị đánh cho tan tác, còn ông bị quân địch bắt làm tù binh. Thế là cuộc chiến kết thúc. Từ đó, người đời cảm thán rằng thiếu một cái đinh, rơi mất một cái móng ngựa, rơi mất một cái móng ngựa, thiếu đi một con chiến mã, thiếu đi một con chiến mã, thua mất cả cuộc chiến. Thua một cuộc chiến, mất luôn cả một quốc gia. Tất cả mọi tổn thất đều chỉ vì thiếu mất một cái đinh đóng móng ngựa. Câu chuyện về nhà vua Charles thật vô cùng bi tráng. Qua đó chúng ta thấy, một việc dù rất nhỏ cũng có thể lan rộng ảnh hưởng giống như hiệu ứng domino vậy. Cuối cùng gây nên đại họa. Có thể nhiều em đặt ra câu hỏi, điều này thì liên quan gì đến việc lơ là ôn tập mà chúng ta đang nói tới nhỉ? Quả thực, không thể kéo hai sự việc này vào với nhau. Nhưng điểm mấu chốt của câu chuyện trên nằm ở chỗ, nếu phu ngựa là người có tâm, thường xuyên kiểm tra tình trạng của ngựa, thì cũng không đến nỗi đợi lúc nước sôi lửa bỏng mới đem ngựa đi đóng móng. Tuy không thể đem thất bại của cả cuộc chiến đổ lên đầu anh chàng hồ đồ này, nhưng chính sự vô trách nhiệm của anh ta đã gây nên kết cục thành bại của câu chuyện. Chúng ta cũng để thua mất không ít trong những cuộc chiến như vậy phải không? Khi làm bài thi môn toán, các em biết rõ cách giải đề, nhưng công thức hoặc nguyên lý chứng minh thì cứ mập mờ ở trong đầu. Vậy thì chờ đợi các em chỉ là nỗi hối tiếc mà thôi. Từ đó có thể thấy, việc ôn tập đối với chúng ta quan trọng biết nhường nào. Sau khi tan học, tranh thủ thời gian ôn bài, có thể nâng cao hiệu quả học tập. Vì thế, các bạn hãy tạo thói quen ôn tập kịp thời những kiến thức đã học nhé. Có điều ôn tập mà chúng ta đang nói tới ở đây không phải là lặp đi lặp lại một cách máy móc. Nếu làm vậy thì việc học sẽ trở nên khô khan, đơn điệu và vô vị, ảnh hưởng đến hiệu quả ghi nhớ. Chúng ta nên hiểu rõ nội dung cần ôn tập, cố gắng thông qua nghe, nói, đọc, viết để nâng cao hiệu quả. Có nhiều em tan học về nhà, ôn bài một chút, ăn cơm xong coi tivi, số bài còn lại để đến ngày mai mới ôn tập. Thực ra làm như vậy sẽ ảnh hưởng đến sự ghi nhớ. Nếu ôn tập ngay trong tối hôm đó sẽ nhớ được hết, còn đợi đến hôm sau thì kiến thức sẽ bị rơi vãi đi ít nhiều. Lấy một cách so sánh đơn giản thế này, buổi tối cùng ngày ta dùng 30 phút để ôn tập có thể ghi nhớ được toàn bộ nội dung. Nếu để đến tối hôm sau có lẽ ta phải dùng tới 60 phút. Những điều này tưởng như rất nhỏ nhặt, nhưng không nên vì thế mà coi nhẹ, tạo thành thói quen xấu trong học tập. 4. Hình thành thói quen tư duy nghiêm túc. Biết cách tư duy là cái vốn quan trọng nhất trong cuộc đời. Một đứa trẻ biết suy nghĩ độc lập mới được thưởng thức hương vị ngọt ngào của thành công, hưởng thụ thành quả và niềm vui mà tư duy đem lại. Một hôm, nhà triết học Russell hỏi nhà triết học Moore, trong số học trò của anh, ai là người xuất sắc nhất? Moore trả lời là Louis Wittgenstein. Tại sao lại là cậu ta? Tôi nghe nói cậu ấy nghịch có tiếng. Bởi trong số học trò của tôi, cậu ấy là người chịu khó tư duy nhất. Trong đầu lúc nào cũng có cả núi câu hỏi. Không bao lâu sau, danh tiếng của Wittgenstein còn vượt trội hơn cả Russell. Thế là có người hỏi Wittgenstein tại sao Russell lại bị tụt hậu như vậy. Wittgenstein trả lời vì ông ấy đã hết câu hỏi ở trong đầu rồi. Suy nghĩ độc lập, mạnh dạn đưa ra câu hỏi là tiền đề để học tập tri thức, là manh mối và nền tảng của sự sáng tạo. Nhà văn Balzac từng nói, chìa khóa để mở tất cả các cánh cửa khoa học. Không nghi ngờ gì nữa. Đó chính là dấu hỏi. Nhà khoa học người Anh Popper cũng từng nói, sự tăng trưởng của khoa học và tri thức đều bắt đầu bằng câu hỏi. Kết thúc bằng câu hỏi. Câu hỏi càng được đào sâu thêm thì ngày càng gợi mở thêm những câu hỏi mới. Lịch sử phát triển của khoa học là lịch sử tìm tòi bí ẩn và giải quyết vấn đề. Từ đó có thể thấy, có ý thức đặt vấn đề, biết phát hiện vấn đề, đồng thời đam mê tìm hiểu để giải quyết vấn đề, có tác dụng vô cùng quan trọng với việc tăng cường hiểu biết của một người. Nhà toán học người Đức, Gauss, là một trong những người đặt nền móng cho toán học cận đại. Về tầm ảnh hưởng trong lịch sử, ông có thể sánh ngang với Archimedes, Newton, Euler. Gauss luôn chịu khó suy nghĩ. Thói tư duy tốt này đã được thể hiện rõ ngay từ khi ông còn nhỏ. Cha của Gauss làm quản đốc trong một nhà máy gạch. Vào thứ Bảy hàng tuần, ông phát tiền công cho công nhân. Khi Gauss mới 3 tuổi,
Một lần khi cha đang phát lương cho công nhân, Gauss liền đứng dậy và nói, cha phát nhầm rồi. Sau đó cậu bé nói ra một con số khác. Hóa ra Gauss nằm trên nền nhà lặng lẽ nhẩm tính theo cha. Kết quả chứng minh Gauss nói đúng. Những người xung quanh ai cũng hết sức kinh ngạc. Khi Gauss 10 tuổi, một lần giáo viên toán yêu cầu cả lớp giải một đề, hãy tính nhanh 1 cộng 2 cộng 3 cộng 4. Cộng 100 bằng bao nhiêu? Kết quả của bài toán này đến nay chúng ta đều đã rõ. Nhưng vào thời đó, trong hoàn cảnh như vậy, đối với một lớp học sinh tiểu học thì thật không dễ dàng chút nào. Để giải được đề toán này cần không ít thời gian. Ai cũng muốn mình là người đầu tiên đưa ra đáp án nên cắm cúi tính toán. Chỉ có cậu bé Gauss là vẫn ngồi yên. Không phải cậu lười nhác hay lơ đễnh, mà cậu đang băn khoăn, không lẽ nhất định phải trải qua quá trình tính toán phức tạp mới ra kết quả sao? Khách quan mà nói, thì cậu đang suy nghĩ, tìm ra cách nào để nâng cao hiệu quả tính toán. Lúc này thầy giáo liền đi tới và hỏi, tại sao cậu không bắt đầu ngồi tính đi? Gauss đáp, vì em tính xong rồi. Kết quả là 5050. Thầy giáo vô cùng kinh ngạc, hỏi có phải cậu đã làm trước bài toán này rồi? Thế là Gauss nói với thầy, cậu quan sát và phát hiện ra, trong dãy số này, 1 cộng 100 bằng cộng 0 cộng bằng 101. Có tất cả 50 cặp như vậy. Vì vậy, phép tính này có thể rút thành 101 nhân 50 bằng 5050. Thật là tuyệt vời. Thầy giáo khen ngợi cậu. Sự tuyệt vời này không nằm ở trí thông minh của con người. Trên thực tế, hệ số tương quan giữa trí thông minh của một người và thành tích học tập của anh ta không có quan hệ trực tiếp với nhau. Thành công hay thất bại, phần lớn quyết định bởi thói quen tư duy, khiến cho năng lực tiềm tàng của trí thông minh được phát huy một cách tối đa nhất. Tập trung suy nghĩ tuy làm tăng thêm một khâu trong quá trình giải quyết vấn đề, nhưng rút ngắn được nhiều lần thời gian, nâng cao hiệu suất học tập. Cậu bé Gauss bỏ ra thời gian để suy nghĩ bằng một nửa thời gian các bạn khác dùng để hì hục tính toán. Và cậu chỉ mất 1 giây để tính ra kết quả 101 nhân 50. Qua câu chuyện này, lẽ nào các em còn chưa nhận thấy ưu thế của việc chịu khó tư duy? Nhà vật lý vĩ đại Einstein từng nói, biết độc lập suy nghĩ và độc lập phán đoán còn quan trọng hơn là tri thức học được. Người không thể tạo thói quen tư duy thì coi như mất đi niềm hứng thú trong cuộc đời. Hình thành thói quen đào sâu suy nghĩ trong học tập là vô cùng quan trọng đối với chúng ta. Nó giúp chúng ta hiểu sâu và ghi nhớ những tri thức đã học, liên kết những kiến thức rời rạc thành một chỉnh thể. Hình thành thói quen đào sâu suy nghĩ trong học tập còn không ngừng làm sáng tỏ những thắc mắc, gợi mở những ý tưởng mới, phát hiện thêm nguồn sáng tạo. Bức thư, thói quen tốt biến giấc mơ vĩ đại thành hiện thực. Thư gửi con trai của nhà giáo dục nổi tiếng người Mỹ Dale Carnegie. Con trai yêu quý, cha luôn muốn viết một lá thư để thảo luận với con về vấn đề thói quen trong cuộc sống. Bởi vì thói quen thật sự rất quan trọng với tiền đồ của một con người. Những thói quen tốt giúp ta không bị thất bại. Ngược lại, thói quen xấu có thể kéo tuột người ta khỏi sự thành công. Thói quen ảnh hưởng trực tiếp đến số phận của một con người. Suy nghĩ của con người quyết định bởi động cơ. Ngôn ngữ quyết định bởi tri thức học vấn. Còn hành động phần lớn quyết định bởi thói quen. Mỗi người đều có những thói quen được hình thành sau khi sinh ra, từ đó trở thành những cá thể khác biệt. Nhưng đôi lúc chúng ta nên tự kiểm tra lại, liệu tất cả những thói quen của mình có tốt hay không? Nếu là những thói quen có ích, vậy thì hãy tiếp tục duy trì. Nếu phát hiện ra là thói quen sâu, vậy thì nhất định phải thay đổi ngay. Joseph là một công nhân nghèo ở New York. Anh có thói quen hút thuốc trong một thời gian dài. Cuối cùng phải trả giá vì thói quen đó. Một lần đi nghỉ, anh lái xe qua nước Pháp. Chẳng may hôm đó trời mưa to. Anh đành nghỉ lại ở một khách sạn trong thị trấn nhỏ. Khoảng 2 giờ sáng, Joseph thức dậy và chợt thèm hút thuốc ghê gớm. Nhưng khi phát hiện bao thuốc trống rỗng, anh đi tìm khắp nơi. Kết quả là chẳng tìm thấy gì cả. Lúc đó Joseph rất thèm thuốc. Nhưng nếu muốn mua thì phải chạy ra ga tàu. Cách đó khoảng 6 dãy phố. Vì lúc này quán bar và nhà hàng của khách sạn đều đã đóng cửa. Ham muốn được hút thuốc ngày càng mãnh liệt. Cuối cùng không thể chịu được. Anh quyết định chạy ra ngoài mua thuốc. Khi chạy qua ngã tư, một chiếc xe phóng nhanh tới. Lúc này Joseph lên cơn thèm thuốc lá nên cả người lơ mơ. Bị xe tông vào. May mà không bị thương nặng.
Sau này Joseph thừa nhận tất cả những điều này đều do thuốc lá mà ra. Nếu không có thói quen hút thuốc, có lẽ anh đã không phải chịu hậu quả như vậy. Khi một thói quen xấu đã định hình, hậu quả mà nó tạo ra thật khôn lường. Nhất là sức mạnh của thói quen thường vô hình và vô cùng to lớn. Khi bạn cảm nhận thấy tác hại xấu của nó thì đã không kịp chống đỡ nữa rồi. Ngược lại, một thói quen tốt cũng có thể tạo ra sức mạnh to lớn. Nếu lặp đi lặp lại một việc làm có ích, dần dần bạn sẽ thích thú làm việc đó. Như vậy tất cả những khó khăn đều trở nên nhỏ bé. Bởi vì sức mạnh của thói quen giúp bạn đập tan mọi cán bẫy trở khó khăn, bước tới con đường thành công. Họa sĩ Stephenson mỗi ngày đều dành nhiều giờ để vẽ tranh. Một hôm trời mưa to gió lớn, tâm trạng của ông không được tốt nên chẳng vẽ nữa. Cả ngày ông đứng ngồi không yên. Hôm sau, trời quang mây tạnh, ánh nắng ngập tràn. Sáng sớm vừa thức dậy, mở cửa sổ thấy nắng vàng rực rỡ. Cảm xúc chợt ùa tới. Dù chưa kịp ăn bữa sáng, ông liền cầm ngay bút vẽ liền 4 bức tranh. Đến trưa cũng không chịu nghỉ tay. Đến khi hoàn thành bức vẽ cuối cùng ông mới thấy yên lòng. Stephenson duy trì thói quen của mình như thế đấy. Không phí hoài một ngày nào. Đó chính là hành trình đi tới thành công của ông. Sức mạnh của thói quen giống như phép màu khiến tất cả sinh vật, sự vật đều bị khuất phục trước ảnh hưởng của môi trường. Phép màu này có thể có lợi, nhưng cũng có thể bất lợi đối với chúng ta. Kết quả như thế nào hoàn toàn phụ thuộc vào sự lựa chọn của mỗi người. Khi ta vận dụng nguyên tắc này cùng với tinh thần tích cực, thì sức mạnh mà nó tạo ra sẽ vô cùng to lớn. Và nó là động lực chính để ta suy nghĩ, làm giàu, hoặc thực hiện bất cứ những việc gì mà ta mong muốn. Có thể con không có tài năng thiên bẩm, nhưng một khi con có thói quen tốt, nó nhất định sẽ đem lại cho con lợi ích lớn lao, thậm chí lớn hơn những gì con tưởng. Con trai, con nhất định phải hình thành những thói quen tốt, đồng thời điều khiển được chúng. Bởi vì, một khi ta có thói quen tốt, nó sẽ giúp ta thực hiện những mơ ước vĩ đại. Cha mãi mãi yêu con. Chương 3, phân tán tinh thần là sự lãng phí lớn nhất trên đời. 1. Chuyên tâm vào việc học. Tập trung tinh thần cao độ. Nhiều bạn trẻ luôn cho rằng học tập thực sự là một việc gian khổ và tốn nhiều sức lực, và họ thường bị rối loạn tâm trí bởi vô vàn những việc diễn ra xung quanh. Tại sao lại như vậy? Đó là vì họ có quá nhiều thú vui và ước mơ cần theo đuổi, rốt cuộc lạc trong một núi mục tiêu chồng chất. Có một câu chuyện như thế này. Hai bạn học sinh theo học cờ tướng của kỳ thủ nổi tiếng Morgan. Một bạn thì hết sức chăm chú mỗi khi nghe thầy giảng giải về thuật cờ. Còn bạn kia tuy thông minh nhưng không mấy tập trung trong giờ học. Đã thế lúc thì thích học đánh cờ, lúc thì thích học vẽ. Cứ thỉnh thoảng lại xuất hiện những ý thích mới. Lần nọ đang trong buổi học, có một bầy thiên nga lạc vào vườn hoa bên ngoài cửa sổ. Bạn học sinh chăm chỉ kia vẫn không mảy may để ý. Trong khi ấy, bạn học sinh mất tập trung này vừa nhìn ngắm bầy chim vừa nghe giảng. Thực ra bạn ấy muốn chạy ra ngoài vườn để được ngắm thiên nga cho thỏa thích. Lại còn mơ ước ngày nào đó có thể trở thành một nhà động vật học kiệt xuất. Nhiều năm sau đó, bạn học sinh chăm chỉ nọ trở thành một kỳ thủ tài ba, và bạn còn lại thì vẫn lông bông không nghề nghiệp. Như vậy, có thể thấy, khi con người ta bị lạc mất bản thân trong cuộc sống chính là do họ có quá nhiều ham muốn. Vì vậy không thể hoàn thành mục tiêu đã đề ra trong một thời điểm nhất định. Cùng lúc có nhiều sở thích hay ý tưởng khiến cho nhiều người không thể chuyên tâm vào một sự nghiệp nào đó. Họ thường đặt ra quá nhiều mục tiêu, trong khi lại bỏ lỡ nhiều cơ hội tốt ngay trước mắt. Khi người ta không thể chuyên tâm, đang làm việc này lại nghĩ sang việc khác. Kết quả là xôi hỏng bằng không. Theo đó, sự dằn vặt trong thâm tâm ngày một lớn. Hậu quả là chỉ loanh quanh luẩn quẩn và không có cơ hội vươn tới thành công. Phân tán tâm trí vào quá nhiều việc hoàn toàn không phải là sự lựa chọn sáng suốt, bởi thường thì trong hoàn cảnh đó sẽ chẳng làm tốt được việc gì. Ngược lại, nếu mỗi lần ta chỉ tập trung làm một việc thôi, thì sẽ phát huy cao độ sự tập trung, và chắc chắn hiệu quả sẽ tốt hơn cả mong đợi. Xong việc này, rồi mới bắt đầu một việc khác. Như vậy thì việc nào cũng có thể làm tốt được. Trên thực tế, chỉ cần chuyên tâm trong suốt quá trình học tập, bạn sẽ tìm được niềm vui và gặt hái được thành tích tốt, không bao giờ bị chìm đắm bởi cả núi mục tiêu chồng chất. Cách đây vài chục năm,
Ở Ba Lan có một cô bé tên là Mania. Cô học tập rất chăm chỉ. Cho dù xung quanh có ồn ào náo nhiệt đến đâu cũng không thể phân tán được sự tập trung của cô. Một lần, Mania đang ngồi làm bài tập. Chị gái cô và những người bạn thì múa hát, khiêu vũ và làm đủ mọi trò chơi ngay bên cạnh. Nhưng Mania cứ như không hề nhìn thấy họ, vẫn mải mê đọc sách. Cô chị gái và nhóm bạn muốn thử cô bé bằng cách xếp mấy chiếc ghế chồng lên nhau ngay sau lưng cô. Chỉ cần cô bé hơi ngả người, chồng ghế sẽ bị đổ sập xuống. Và từng phút từng giờ trôi qua, Mania đã đọc xong cuốn sách. Chồng ghế vẫn xếp nguyên ngay ngắn. Từ đó, cô chị gái và nhóm bạn không trêu Mania nữa. Còn cô bé thì vẫn luôn chăm chú vào việc học như thế. Sau này khi trưởng thành, Mania trở thành một nhà khoa học lớn. Và bà chính là Marie Curie. Hàng ngày, chúng ta hãy bớt chút ít thời gian để tự hỏi mình, bạn thật sự cần gì? Cái gì mới là điều quan trọng nhất trong cuộc đời bạn? Dần dần, bạn sẽ phát hiện ra rằng những thứ xa vời, không thực tế kia chỉ là những chướng ngại vật đối với hoạt động của bạn. Còn những thứ gần ngay trước mắt mới thực sự đem lại niềm vui cho bạn. Hãy để tâm trí bạn tập trung vào những việc làm cho bạn vui và tránh xa mọi suy nghĩ xa vời luôn đẩy bạn rời xa quỹ đạo cuộc sống. Mỗi lần, ta chỉ chuyên tâm vào một việc, dốc sức lực và tâm trí để việc đó thành công. Như thế ta sẽ không bao giờ cảm thấy sức mòn lực kiệt. Đừng bao giờ để tâm trí của ta bị phân tán sang những sự việc, nhu cầu hay ý tưởng mới nảy sinh khác. Hãy luôn tập trung vào chính việc ta đang làm. Chọn việc quan trọng hơn cả làm trước. Việc khác tạm gác sang một bên. Thực hiện từng chút một. Làm đến đâu tốt đến đó. Đặt hết tâm trí chi cho một việc. Từng việc như thế. Và bạn sẽ gặt hái được thật nhiều thành công. 2. Bỏ ngoài tại mọi âm thanh ngoài song cửa. Một lòng một dạ học sách thánh hiền. Có chàng thanh niên một lần nọ dầu dĩ than thở với nhà sinh học Fabre rằng tôi đã làm việc không ngừng nghỉ và dồn mọi sinh lực vào sự nghiệp mà tôi vốn vô cùng yêu thích. Nhưng kết quả lại không được như mong đợi. Fabre không ngần ngại buông lời khen ngợi, anh quả là một người trẻ tuổi tận tâm hết mình vì khoa học đấy. Chàng thanh niên đáp, đúng thế. Tôi rất yêu khoa học, yêu cả văn học. Âm nhạc và mỹ thuật cũng là hai lĩnh vực thu hút tôi. Và tôi đã dùng toàn bộ thời gian của mình cho những thứ ấy. Fabre rút từ trong túi áo ra một tấm kính hiển vi rồi bảo, hãy dồn mọi sức lực của anh vào một điểm thử xem. Cũng giống như tấm kính lồi này. Nếu như đã từng làm thí nghiệm với kính hiển vi, chắc hẳn bạn đều biết rằng, cho dù ánh nắng mùa hè chói chang đến mấy cũng không đủ để làm cháy củi khô. Thế nhưng bằng cách dùng kính lồi để hội tụ ánh sáng, thì dù là ánh nắng của ngày đông cũng đủ khiến củi khô hoặc giấy bốc cháy. Nhờ vào sự tiến bộ của khoa học, con người dần dần biết cách hội tụ ánh sáng để từ đó chế tạo ra loại vũ khí laser vô cùng lợi hại. Bạn thấy không? Bằng cách phân tán hay tích tụ, ta có thể khiến tác dụng và sức mạnh của ánh sáng thay đổi lớn đến như vậy đấy. Tinh thần và thời gian của một người luôn có hạn. Trong hoàn cảnh đó nếu chúng ta không nhắm trúng mục tiêu, cắm đầu làm bừa, thì thời gian vài năm trôi đi nhanh đến nỗi không kịp nhận ra. Vậy, nếu muốn có được thành quả mang tính đột phá, thì cần phải giống như hành động nhắm bắn vào bia, nhanh chóng ngắm mục tiêu, tập trung tâm trí và bóp cò trúng đích. Có người coi mức độ cần cù tích cực và khả năng cảm nhận là thước đo vươn tới sự thành công. Họ cho rằng chỉ khi kết hợp được hai thứ đó lại mới có thể thành công thực sự, trong khi sự tập trung chỉ là chất xúc tác cần thiết của sự cần cù tích cực. Khi tập trung cao độ sẽ làm người ta rơi vào trạng thái có thể quên đi chính bản thân mình và giữ được bộ óc hoàn toàn tỉnh táo. Tập trung cao độ chính là trạng thái tâm sinh lý tuyệt vời nhất để đi sâu vào cảm nhận cũng như xử lý thông tin. Nhà khoa học Pháp Marie Curie từng nói, khi ở trạng thái vận hành với tốc độ cao, tôi hoàn toàn có thể loại bỏ được sự quấy nhiễu bởi các nhân tố bên ngoài. Một khi đã ở vào trạng thái tập trung tinh thần cao độ, cả bộ não sẽ chỉ hoạt động xoay quanh một trung tâm đang gây cảm giác hưng phấn. Mọi thứ gây nhiễu khác sẽ tự động biến mất. Ta thậm chí còn có thể quên đi cả sự sống, cái chết, sự vinh quang hay nỗi tủi nhục. Chỉ còn lại việc mà ta đang đắm mình theo đuổi. Cảm hứng chính là thiên thần của trí tuệ, chỉ xuất hiện vào đúng lúc này. Không có sự tập trung tư duy, thì không bao giờ có được cảm hứng.
Đừng bao giờ thấy phiền lòng bởi mình không có trí tuệ và tài năng hơn người. Chỉ cần bạn luôn ngắm chuẩn một mục tiêu, thì chắc chắn bạn sẽ thành công. Trên thực tế, rất nhiều người làm nên việc lớn trên thế giới đều chỉ là những người có tư chất hết sức bình thường. Họ không phải là những người có khả năng siêu phàm hay tài nghệ xuất chúng. Cũng có những người đạt được những thành tựu vượt trên năng lực của bản thân. Điều đó khiến chúng ta cảm thấy khó tin và không thể giải thích nổi. Tại sao có những học sinh với trí tuệ chẳng bằng nửa người khác, thành tích học tập kém cỏi nhất lớp, nhưng lại có được sự thành công lớn đến vậy? Tại sao trên đường đời, họ lại vượt xa những người có tài năng xuất chúng, trí tuệ hơn người? Những người ấy thời đi học mặc dù luôn bị cười chê, nhưng sau đó họ lại chuyên tâm vào một lĩnh vực, tìm mọi cách để giữ mục tiêu đó luôn ở vị trí ưu tiên, từ từ tích lũy những thế mạnh của bản thân. Trong khi đó, những người được coi là trí tuệ phi thường, tài năng xuất chúng kia lại đang mải miết săn tìm quá nhiều thứ mà chẳng hề có mục tiêu. Cuối cùng vẫn mãi là tay trắng. Aini dáng người thấp bé, tướng mạo không có gì nổi trội và cũng chẳng có tài năng gì thiên bẩm, nhưng lại là người có thể chìm đắm vào việc học. Khi còn nhỏ, ông sống ở nước Pháp. Lúc gia đình còn giàu có, bị ảnh hưởng bởi Antoine Lavoisier nên ông rất say mê môn hóa khi đó. Cha ông giữ chức tổng giám thương mại dưới thời vua Louis XVI, thuộc dòng dõi quý tộc. Ai ngờ một gia đình như vậy lại bị diệt vong hoàn toàn trong cuộc cách mạng của nước Pháp sau này. Khi Antoine Lavoisier bàn luận về các kiến thức hóa học với cha, Aini bé nhỏ ngồi ngay ngắn bên cạnh họ, gióng tai nghe từng câu từng chữ, và đặc biệt ấn tượng với việc phân bón cháy nổ. Antoine Lavoisier rất thích cậu bé nên đã đưa cậu đến chơi ở xưởng chế tạo thuốc súng của hoàng gia mà ông quản lý. Ông dạy cậu cách chế loại thuốc súng có chất lượng tốt nhất trên thế giới thời bấy giờ. Và đó cũng chính là cơ sở để cậu tạo dựng lại cơ nghiệp của gia đình sau này. Nhiều năm sau đó, gia đình cậu chạy trốn khỏi cuộc chiến đẫm máu của cách mạng Pháp, vượt qua đại dương đến nước Mỹ. Cha cậu thử khởi nghiệp lại bằng 7 loại hình kinh doanh trên miền đất mới, buôn bán bất động sản, vận tải hàng hóa, buôn vàng. Song đều thất bại. Trong lúc cả nhà đang chán nản buồn bã, chàng Aini trẻ tuổi đã cố hết sức tìm cách gây dựng lại gia nghiệp. Cậu nhận ra rằng, trong tình hình chiến tranh liên miên, cướp bóc khắp nơi như hiện nay, nếu việc làm ăn liên quan hàng hóa gặp rủi ro thì chắc chắn sẽ lỗ lớn. Chi bằng tự sáng lập ra một sự nghiệp mới. Thế nhưng, sản xuất được gì trong thời buổi như hiện nay? Vấn đề đó luôn quanh quẩn trong đầu óc cậu, thậm chí ngay cả trong lúc ngủ. Một hôm, cậu cùng một vị đại tá lục quân có tên là Louis Atessa đi săn ở ngoại ô. Súng của cậu bị xịt đến 3 lần, trong khi súng của đại tá kéo cò một lần là nổ. Đại tá nói, cậu phải dùng loại thuốc súng của anh. Loại của Mỹ tệ lắm. Và câu nói đó đã khiến Aini bừng tỉnh. Trong thời chiến, thứ thế giới cần nhất chẳng phải là thuốc súng ư? Mình lại đang có thế mạnh về lĩnh vực này bởi đã học được kha khá kiến thức từ Antoine Lavoisier. Đây sẽ là cơ hội để mình trở thành nhà cung cấp thuốc súng tốt nhất nước Mỹ. Sau đó, bằng sự quyết tâm mày mò, vượt qua mọi khó khăn thử thách, cậu đã thành lập xưởng sản xuất thuốc súng, sáng lập ra công ty DuPont lẫy lừng. Nhà triết học Nietzsche nói, người biết toàn tâm toàn ý tập trung vào việc có thể tránh được mọi rắc rối. Trong lịch sử, các câu chuyện thành công của những người có trí tuệ trung bình và câu chuyện thất bại của những người thông minh xuất chúng luôn khiến cho người ta thấy bất ngờ. Sau khi tiến hành nghiên cứu một cách cẩn thận, các chuyên gia phát hiện ra nguyên nhân của hiện tượng này nằm ở chỗ những người trông có vẻ ngu ngơ kia lại có một nghị lực bền bỉ, lòng quyết tâm vững chắc như bức tường đá kiên cố trong mọi tình huống, có khả năng tập trung cao độ, loại bỏ được mọi cám dỗ, bám trụ với mục tiêu đã đặt ra. Và cũng chính sự tập trung đó đã giúp những người có trí tuệ khiêm tốn ấy giành được thành công. Còn những người được cho là thông minh kia là phải nhận lấy thất bại bởi chính sự mất tập trung của mình. Sự tập trung thực sự vô cùng quan trọng đối với cuộc đời con người. Nó thậm chí có sức mạnh chuyển bại thành thắng. Cho dù bạn là ai đi chăng nữa, nếu như không biết sử dụng chuỗi thời gian vàng ngọc của mình khi tuổi trẻ sung sức để hình thành thói quen tập trung, thì chắc hẳn không thể làm nên thành tựu gì trong cuộc đời. Sự lãng phí to lớn nhất trên đời này có lẽ là khi ta vô tình phân tán sự tập trung quý báu của mình vào nhiều việc khác nhau tại cùng một thời điểm. Thời gian, năng lực và nguồn lực của một con người luôn có hạn. Muốn kỹ năng nào cũng biết, tinh thông mọi việc là điều không tưởng.
Nếu bạn muốn đạt được thành tựu trên một phương diện nào đó thì cần ghi nhớ kỹ một quy tắc. Đó là phải tập trung mọi nguồn lực vào một mục tiêu. Ở vào tuổi thanh thiếu niên, chúng ta cần làm gì để có thể luyện thói quen tập trung chú ý, khắc phục căn bệnh tham lam ôm đồm mọi việc? Bạn nên tham khảo 3 điểm gợi ý dưới đây. 1. Không để bị mê hoặc khi thấy người khác thành công trên một phương diện nào đó. Tuyệt đối không đánh mất ý chí để a dua theo người khác. Khá nhiều nguyên nhân khiến ta dễ a dua theo người khác. Trong đó có một nguyên nhân là ta bị mê hoặc bởi sự thành công mà người khác có được. Lúc này, việc cần thiết phải làm là nhận thức rõ sở trường của bản thân, nhắm trúng mục tiêu để theo đuổi đến cùng. 2. Không bị lung lay bởi sự thất bại tạm thời. Nhiều bạn trẻ muốn tiến bộ vượt bậc chi trong thời gian ngắn. Tâm lý đó hoàn toàn có thể hiểu được. Thế nhưng nếu muốn nhanh chóng thành công chi trong chớp nhoáng thì rất dễ xa vào tình huống ngược lại. Trên thực tế, học tập là một quá trình hấp thụ từ từ. Vấn đề nâng cao thành tích cũng giống như việc tích trữ nước vậy. Một nhà văn khi mới bắt đầu sáng tác đã bị từ chối bán thảo tới 743 lần. Nhưng điều đó không hề làm ông nhụt chí và đánh mất quyết tâm. Ông vẫn kiên trì tiếp tục sáng tác. Cuối cùng chạm tới cánh cửa thành công. Ông có tổng cộng hơn 560 cuốn sách trong cuộc đời sáng tác của mình. Giả sử ông chùn bước khi hơn 700 lần bị trả lại bán thảo thì sẽ chẳng bao giờ có được thành tựu như thế sau này. 3. Không sợ khó khăn. Cố gắng chịu đựng gian khổ. Có nhiều bạn không khỏi trầm trồ trước những cống hiến kiệt xuất của nhà vật lý tài ba Albert Einstein. Nhưng lại ít ai tìm hiểu xem ông đã phải dùng tổng cộng bao nhiêu bao tải giấy nháp. Có những bạn hâm mộ cuồng nhiệt sự nổi tiếng của các cầu thủ NBA. Nhưng không mấy ai nghĩ tới việc họ đã phải đổ biết bao mồ hôi để đạt được những thành tích ấy. Đừng chỉ ngưỡng mộ suông thành quả của người khác. Bạn cần phải sẵn sàng cho việc khổ luyện mới thành tài. 3. Khơi dậy sự say mê trong học tập. Sự say mê chính là động lực chính của việc học. Một học sinh nếu đánh mất đi sự say mê trong học tập, không những không thể có thành tích học tập tốt, mà còn khó có thể theo đuổi được việc học. Một khi bạn coi việc học là nhiệm vụ buộc phải làm, học là để đối phó với cha mẹ hay thầy cô giáo, thì việc học sẽ trở nên khô khan và nhàm chán. Trung khu thần kinh của bạn không thể sản sinh ra sự hưng phấn để từ đó tập trung, dẫn đến thành tích học tập luôn kém cỏi. Khi vấp phải những thử thách trong quá trình học tập, bạn dễ dàng đầu hàng. Ngược lại, bạn tràn trề nhiệt huyết trong học tập, dồn mọi tâm trí vào những tri thức mà bạn tiếp thu được, không ngừng mày mò mổ xẻ chúng, nỗ lực ghi nhớ, yêu thích chúng. Cho dù sau này có gặp phải khó khăn thì cũng mau chóng bị khỏa lấp bởi sự nhiệt huyết đang dâng trào của bạn. Sự say mê là người bạn đồng hành tuyệt vời trong học tập. Nó không những mang lại cho bạn cảm giác thoải mái, vui tươi trong suốt quá trình học mà còn giúp bạn nâng cao đáng kể thành tích. Một người với niềm say mê tràn trề sẽ luôn coi việc học là một nhiệm vụ cao cả. Ngay cả khi đang ngồi trong lớp học hay ở bất cứ nơi đâu bên ngoài giảng đường, họ luôn có hứng thú bất tận đối với việc đọc sách. Những người say mê học, cho dù có gặp bất cứ khó khăn nào hay phải nỗ lực hết mình, họ vẫn kiên trì học với một thái độ bình thản và sự tập trung cao độ. Sự say mê ấy đặc biệt tác động mạnh đến những bạn trẻ có tố chất học tập tốt và có sức lan tỏa đến những người bạn khác, tạo nên một môi trường học tập vô cùng lý tưởng giúp bạn tiến bộ vượt trội. Mối quan hệ giữa con người và sự say mê cũng giống như sự liên hệ giữa máy tạo hơi nước và đầu tàu xe lửa vậy. Nó là động lực chính cho mọi hành động. Những lãnh tụ vĩ đại nhất chính là những người luôn biết cách làm thế nào để cổ vũ, kích thích sự say mê của những người đi theo mình. Sau New Morning Hot and Air. Hãy để sự say mê gắn kết với việc học tập của bạn. Có như vậy bạn sẽ không bao giờ cảm thấy mệt mỏi hay buồn trong suốt quá trình học. Sự say mê giống như chiếc bơm, khiến cho toàn bộ cơ thể bạn luôn tràn đầy sức sống, khiến cho năng suất học tập của bạn cao gấp 3 đến 4 lần so với bình thường mà không hề cảm thấy mệt mỏi, kể cả khi thời gian ngủ của bạn bị giảm đi một nửa. Tốc độ sáng tác của nhà văn Alexander G. Dumas nhanh tới mức đáng kinh ngạc. Trong vòng 68 năm mà ông viết tận 1.200 cuốn sách. Ban ngày, ông làm bạn với các nhân vật của mình trong tác phẩm. Tối đến thì qua lại chuyện trò với bè bạn ngoài đời. Có người từng hỏi ông, anh viết văn cực nhọc suốt cả ngày vậy, làm thế nào để lấy lại tinh thần vào hôm sau? Ông đáp, tôi chưa bao giờ cảm thấy mình cực nhọc. Thế là thế nào? Tôi không biết. Bạn hãy đi hỏi một cây mơ làm thế nào cho ra một quả mơ đi.
Như vậy, Alexander G. Dumas đã coi sáng tác như một thú vui, như toàn bộ cuộc sống của mình. Sự say mê là một trong số những tài sản quan trọng nhất của chúng ta. Cho dù 3 hay 30 tuổi, 6 hay 60 tuổi, 9 hay 90 tuổi, sự say mê sẽ giúp chúng ta luôn tươi trẻ. Điều này có nghĩa là con người dù ở bất kỳ độ tuổi nào, chỉ cần có ham muốn mãnh liệt hoàn thiện bản thân, thì họ có thể tìm thấy cội nguồn của sự trẻ mãi không già. Không cần biết bạn có nhận thức được hay không, mỗi một người mang trong mình một niềm đam mê cháy bỏng. Chỉ có điều niềm đam mê ấy bị vùi sâu trong trái tim mỗi chúng ta, đang đợi chúng ta tìm ra và tận dụng nó, lấy nó để phục vụ cho thành quả và mục tiêu của mình. 4. Gạt bỏ sự quấy nhiễu. Tập trung tinh thần. Nếu một người không thể tập trung được tinh thần thì hiệu quả học tập sẽ tương đối thấp. Khi không thể tập trung đọc sách, ta thường đổ lỗi cho việc môi trường không thích hợp. Chúng ta thường nghe những câu trách móc thế này: không có một phòng học hẳn hoi thì dù có muốn học đi chăng nữa cũng lực bất tòng tâm. Hoặc là xung quanh đây ồn ào quá nên đọc sách không mấy hiệu quả. Thoạt nghe thì những suy nghĩ này cũng có lý. Nhưng nếu cách ly sự kích thích của thế giới bên ngoài thì liệu chúng ta có thể tập trung được hay không? Thí nghiệm khoa học cho thấy, nếu như hoàn toàn cách ly với môi trường xung quanh, sự kích thích quá ít sẽ khiến chúng ta khó hoạt động tinh thần một cách bình thường. Điểm mấu chốt của vấn đề chính là làm thế nào tìm ra được nhân tố gây ảnh hưởng đến sự tập trung tinh thần của chúng ta, và có thể dùng biện pháp thích hợp nào để loại bỏ nó. Từ đó giúp chúng ta duy trì được sự tập trung. Trong cuộc sống bình thường, có thể bạn đã trải tình huống như thế này: khi đang đọc sách, có người ở bên cạnh nói chuyện, cho dù chỉ là nói nhỏ, cũng sẽ khiến cho bạn bị mất tập trung. Nhưng khi ở trên tàu hỏa, mặc dù tàu chạy xình xịch, bạn vẫn có thể tập trung đọc sách. Điều này cho thấy độ cao, thấp, mạnh, yếu của âm lượng trong môi trường xung quanh không ảnh hưởng nhiều đến khả năng tập trung tinh thần, mà là do nhân tố khác có sức ảnh hưởng lớn hơn gây ra. Ngoài ra, nếu như bị cảm cúm, trong người cảm thấy không được khỏe, hay có những chuyện phiền phức khác, đều sẽ ảnh hưởng đến sự tập trung. Chỉ cần bạn suy nghĩ tìm ra biện pháp loại bỏ những nhân tố làm ảnh hưởng đến sự tập trung, chỉ cần bạn xử lý một cách thích hợp đối với trọng điểm của những vấn đề trước mắt, duy trì cơ thể ở trạng thái tốt nhất thì việc tập trung tinh thần sẽ được cải thiện rất nhiều. Giả sử bạn cảm thấy tinh thần của mình vẫn chưa được tập trung thì phải phân tích tình hình trước mắt một cách khách quan, tìm ra nguyên nhân trong đó. Khi hiểu được, mình ở trong trạng thái như thế này thì rất dễ bị phân tán sự tập trung. Lúc đó bạn đã có thể nghĩ ra biện pháp đối phó rồi đấy. Nếu bạn cảm thấy những âm thanh nhỏ ở xung quanh làm ảnh hưởng đến mình, vậy hãy thử dùng phương pháp học phát ra âm thanh để đối phó với nó, ví dụ như đọc thành lời nội dung bài học. So sánh âm thanh với âm thanh. Do nguyên lý gần, xa, bạn sẽ không để ý đến những âm thanh ở xa. Có người khi đối mặt với các loại ảnh hưởng, chỉ cần làm bài tập mà mình thích thì tinh thần vẫn đạt được sự tập trung cao độ. Kỹ năng tập trung tinh thần đạt được thông qua thực tiễn. Người có kinh nghiệm chỉ cần vài phút đến nửa tiếng là bước vào trạng thái tập trung cao độ. Hơn nữa trạng thái này có thể duy trì vài tiếng đồng hồ liền. Còn với người đang học cách làm thế nào để có thể tập trung tinh thần thì để làm được điều này không phải dễ. Có thể cứ cách 1 giờ họ lại phải nghỉ ngơi một chút. Nếu như cảm thấy cơ thể mệt mỏi, bụng đói, hai chân tê nhức, mỏi mắt, thì bạn nên ra ngoài đi dạo một lát, hít thở không khí trong lành. Nhưng không nên nghỉ ngơi quá lâu, bởi làm vậy thì khi quay lại học, bạn sẽ phải bắt đầu tập trung lại từ đầu. Sau khi học được cách tập trung tinh thần, hứng thú trong học tập của bạn sẽ tăng lên đáng kể. Thời gian duy trì sự tập trung này cũng được kéo dài rõ rệt. Để có thể duy trì khoảng thời gian này dài hơn một chút, bạn còn có thể học tăng thêm 5 phút giữa 2 lần nghỉ ngơi. Dần dần, bạn sẽ rèn luyện mình trở thành một người có khả năng tập trung tốt. Từ đó, ngày càng có hứng thú hơn đối với việc học, có tính tự giác cao và hiệu quả học tập chắc chắn được nâng cao. Duy trì sự tập trung tinh thần tốt là điều kiện cơ bản để não tiến hành những hoạt động như nhận biết, ghi nhớ, tư duy. Trong quá trình học tập, sự tập trung đã mở ra cánh cửa tâm hồn của chúng ta. Cánh cửa mở ra càng rộng thì chúng ta càng học được nhiều thứ hơn. Một khi tập trung không tốt hoặc không thể nào tập trung được, cánh cửa tâm hồn sẽ bị đóng lại. Như vậy, cả những kiến thức và thông tin có ích đều không thể đi vào trong cánh cửa ấy.
Chính bởi vậy, nhà sinh vật học người Pháp Georges Cuvier đã nói, thiên tài đầu tiên là sự tập trung. Khi sự mất tập trung ảnh hưởng đến việc học, khiến bạn đau đầu, thì đừng ngại áp dụng những biện pháp dưới đây để điều chỉnh nó. 1. Hình thành thói quen ngủ tốt. Một số bạn học sinh do áp lực học tập quá nặng, buổi tối thường thức khuya. Có những bạn thậm chí còn bật đèn tin đọc sách trong ký túc xá. Lại có bạn không thể ngủ đúng giờ được vì trò chuyện với các bạn học khác đến khuya. Kết quả buổi sáng hôm sau không thể dậy đúng giờ. Cho dù có miễn cưỡng dậy, đầu óc cũng không được tỉnh táo. Cả ngày sa sút tinh thần, thậm chí còn ngủ gật trong lớp. Cho nên, nếu bạn là cú đêm thì nên thay đổi. Đi ngủ và thức dậy đúng giờ, giữ cho tinh thần được tinh táo, nâng cao hiệu quả học tập trong ngày. 2. Học được cách tự giảm áp lực cho bản thân. Hiện nay, nhiệm vụ học tập của các em học sinh rất nặng nề. Sự kỳ vọng từ phía thầy cô và gia đình giống như một quả cân đè nặng lên vai các em. Có một số em quá coi trọng thành tích học tập và thi cử. Chẳng khác gì tự tạo áp lực cho mình, trở nên mệt mỏi, lo lắng và phiền muộn. Trong lòng khó có được một giây thanh thản. Vì vậy, chúng ta phải học cách tự giảm bớt áp lực cho mình. Đừng quá xem trọng việc thành tích tốt hay xấu. Có công mài sắt có ngày nên kim. Chỉ cần hàng ngày nỗ lực thì chúng ta sẽ có được sự đền đáp xứng đáng. Vậy chúng ta sao phải để cho sự lo lắng chất chứa trong lòng? Sao phải tự rước phiền não vào người tại S? 3. Luyện tập những động tác thư giãn. Ngồi trên ghế hoặc nằm trên giường một cách thoải mái nhất. Sau đó truyền tín hiệu nghỉ ngơi đến các bộ phận cơ thể. Bắt đầu việc kéo căng các cơ của chân trái. Sau đó thả lỏng, đồng thời thầm nhắc nó nghỉ ngơi. Tiếp đến là ra lệnh cho cổ chân, bắp chân, đầu gối, đùi, rồi đến toàn thân. Tất cả đều nghỉ ngơi. Sau đó, từ chân đến thân, rồi thả lỏng từ hai tay đến thân. Lúc này, lại bắt đầu thả lỏng từ thân lên đến gáy đến đầu, đến mặt. Bài tập thả lỏng này cần luyện tập thường xuyên. Một khi đã quen, bạn sẽ đạt được trạng thái thư giãn, thoải mái trong một khoảng thời gian. 4. Tập những bài luyện khả năng tập trung. Nhân đây xin giới thiệu với các bạn một trò chơi giúp rèn luyện sự tập trung trong tâm lý học. Trong một trang giấy có 25 ô vuông nhỏ. Điền số từ 1 đến 25 không theo trật tự nào cả. Sau đó vừa đọc vừa chỉ ra từ số 1 đến số 25 nhanh nhất có thể theo thứ tự. Đồng thời tính thời gian. Nghiên cứu cho thấy, thời gian những đứa trẻ từ 7-8 tuổi tìm ra một ô số là từ 30-50 giây. Bình quân là 40-42 giây. Người lớn là khoảng 25-30 giây. Một số người còn có thể tìm ra chỉ trong vòng 10 giây. Bạn có thể tự làm nhiều bảng số để luyện tập kiểu này. Mỗi ngày tập một lần. Chắc rằng sự tập trung của bạn nhất định sẽ dần dần được nâng cao. Bức thư, sự lãng phí nhất trên đời chính là mất tập trung. Thư gửi con trai của triết gia người Pháp Michel Foucault. Con trai yêu quý. Quan điểm của con trong lá thư trước cũng rất có lý. Thiên tài, vận mệnh, cơ hội, trí tuệ và thái độ đúng là nhân tố quan trọng của sự thành công. Nhưng nếu chỉ có một vài hoặc toàn bộ những nhân tố này mà thiếu đi sự tập trung tinh thần thì cũng chưa chắc thành công. Những người đạt được thành công huy hoàng đều có một đặc điểm chung. Đó chính là sự chuyên tâm. Xác định mục tiêu rõ ràng. Không lung lay. Kiên trì đến cùng. Chưa đạt được mục đích họ tuyệt đối sẽ không bỏ cuộc. Chuyên tâm chính là sức mạnh. Mọi người đều tin tưởng một người có mục tiêu kiên định, ý chí kiên cường. Cho dù người đó làm bất cứ việc gì, kể cả chưa làm được một nửa, thì họ đều biết rằng người đó nhất định sẽ thành công. Bởi vì họ đều hiểu, anh ta nhất định sẽ toàn tâm toàn ý làm việc đó đến cùng. Mọi người đều hiểu anh ta biết coi những chướng ngại vật trước mắt là bước đệm để bước lên những bậc cao hơn. Người đó chưa từng sợ thất bại, là người chưa từng sợ bị phê bình, luôn luôn kiên định mục tiêu, không bao giờ lạc hướng. Cho dù gặp phải bão táp mưa sa như thế nào đi chăng nữa cũng bình tĩnh ứng phó. Con trai à? Nhà sinh học dinh Henry Fabre mà con thích chính là người như vậy. Trong bộ tác phẩm nổi tiếng Côn trùng ký, tài hoa của ông khiến người khác phải thán phục. Darwin từng nói, Fabre là một nhà quan sát khó có thể bắt chước được. Người ta gọi ông là Homer của thế giới côn trùng. Ông không có đầu óc kinh doanh như Edison,
cũng chưa từng tham gia các hoạt động kinh doanh. Nhưng khi dấn thân vào lĩnh vực học thuật, ông có một tố chất cơ bản của người làm nên việc lớn, tràn đầy nhiệt huyết đối với công việc, cực kỳ chuyên tâm đối với học tập. Khi 4 tuổi, Fabre đã có hứng thú với cây cỏ, chim muông. Ông thường ngồi bên bờ ao quan sát tôm cá, nòng nọc, nhện nước, đuổi chuồn chuồn, tóm bọ cánh cứng, bươm bướm trong những lùm có. Trong túi ông bao giờ cũng chứa đầy côn trùng. Khi đi học cấp 1, hễ có cơ hội là ông liền chuồn ra vùng ngoại ô, bắt ốc sên, nhặt vỏ sò vỏ ốc, bắt các loại sâu nhỏ. Ông còn sưu tầm tiêu bản thực vật. Ông duy trì được hứng thú này suốt cả cuộc đời. Sự nhiệt tình đối với công việc của ông cũng đạt tới mức độ chuyên tâm như vậy, đến mức khi Napoleon III cho tiếp kiến và mời ông vào cung nhậm chức thầy giáo. Ông đã nói rằng, cảm ơn lòng tốt của bệ hạ nhưng tôi nguyện bầu bạn với côn trùng suốt đời. Chính nhiệt huyết đối với sự nghiệp đã thúc đẩy ông tiến hành quan sát và nghiên cứu. Từ đó ông có rất nhiều phát hiện mới. Khi Fabre còn trẻ, ông đã bố một số tiểu luận mô tả thực tiễn tường tận. Ông đưa ra thách thức với những quan điểm uy tín của giới học thuật lúc bấy giờ. Kết quả là quan điểm của ông được thừa nhận. Fabre đọc thấy trong tác phẩm nổi tiếng của nhà côn trùng học Dufour rằng con ong bắp cải giết chết con bọ xít, rồi để xác nó trong tổ để nuôi ấu trùng. Xác của con bọ xít vừa không bị thối rữa, vừa không bị khô. Dufour cho rằng ong bắp cải đã tiêm cho bọ xít một loại chất độc chí mạng, có tác dụng ngăn ngừa thối rữa. Fabre rất có hứng thú với hiện tượng này. Thế là ông đã quyết định phải tận mắt nhìn xem con ong bắp cải chích con bọ xít như thế nào. Ông ngồi bất động ở bên cạnh tổ của con ong bắp cải để quan sát. Thế rồi ông bất ngờ phát hiện, con bọ xít bị ong bắp cải bắt được, chân và cánh co giật một cách đáng thương. Nhưng nó vẫn sống sót trong ong bắp cải, chỉ là bị tê liệt chứ chưa chết hẳn. Theo đó, trải qua rất nhiều lần quan sát, Fabre đã lật đổ quan điểm học thuật uy tín này của Dufour. Ông nhận định rằng, thứ mà ong bắp cải tiêm cho bọ xít không phải là chất độc chí mạng, mà chỉ là một loại chất gây tê. Ông cho ra đời bản luận văn tập tính của ong bắp cải và nguyên nhân dẫn đến việc bọ xít không bị thối rữa, và nó đã thu hút sự chú ý của giới học thuật. On THINGSNG vào NG số thứ tự, Fabre luôn luôn học tập với một tinh thần tập trung cao độ và duy trì trong suốt mấy chục năm. Bộ sách Côn trùng ký chính là sự kết tinh của những lần tập trung tinh thần quan sát ấy. Ông thường nằm bò trên nền đất, chăm chú quan sát đến nỗi quần áo cũng bị sờn rách hết cả. Một buổi sáng nọ, sau khi Fabre thức dậy và đi ra ngoài như thường lệ, vợ ông nhắc nhở hôm nay có khách đến. Fabre mới sực nhớ ra có cuộc hẹn với Bộ trưởng Bộ Giáo dục và quan chức nội các. Fabre trở về phòng khách ngồi. Vợ ông nhìn thấy trên chiếc áo sơ mi ông mặc có một vết thủng liền hỏi, anh mặc chiếc áo này để gặp khách sao? Fabre nhún vai và nói, có cái áo nào của anh không bị rách không? Vợ ông nghĩ một hồi. Đúng là chẳng còn chiếc áo lành nào. Thế là Fabre cứ mặc chiếc áo đó tiếp đón khách. Fabre theo dõi những hoạt động của côn trùng trong môi trường tự nhiên. Phương pháp học tập này khó khăn hơn rất nhiều so với việc giải phẫu côn trùng trong phòng thí nghiệm hay nghiên cứu cấu tạo ở trạng thái tĩnh. Chỉ có sự đam mê mãnh liệt và chuyên tâm cao độ mới khiến một người có thể kiên trì dùng cả cuộc đời mình để theo đuổi con đường này và tạo nên những thành tựu xưa nay chưa từng có. Khi có người nghi ngờ về giá trị khoa học của côn trùng ký, Fabre đã viết rằng, hỡi những loài côn trùng có vòi và trên tấm áo giáp sắt mọc thêm đôi cánh, các bạn hãy đến cả đây để biện hộ cho tôi. Đến đây nói thay cho tôi nào. Các bạn hãy nói rằng, chúng ta thân thiết đến nhường nào. Hãy nói cho họ biết tôi đã nhẫn nại quan sát các bạn ra sao. Tôi đã ghi chép hoạt động của các bạn một cách tỉ mỉ như thế nào. Các bạn hãy cùng nhau đồng thanh làm chứng cho tôi. Hãy nói rằng, đúng vậy. Tác phẩm của Fabre không phải là những công thức sáo rỗng không có thực. Không phải là những lời nói lung tung, hiểu biết nông cạn, mà là miêu tả thực tiễn một cách chính xác và khách quan. Không thừa cũng không thiếu. Nếu có ai muốn hỏi các bạn thì cứ để cho họ hỏi. Chắc chắn họ sẽ chỉ tìm được câu trả lời tương tự mà thôi. Cả đời Fabre tập trung nghiên cứu về côn trùng. Ông không chỉ yêu thích công việc này, mà còn chuyên tâm vào nó. Chưa bao giờ để cho những việc vô nghĩa làm ảnh hưởng đến mình. Do đó ông đã đạt được những thành tựu vĩ đại. Nếu như một người có thể tự hiểu rõ bản thân mình, biết được khả năng của mình có hạn,
từ đó cố gắng vươn lên. Không bao giờ nghĩ đến chuyện sẽ trở thành một người toàn năng. Cũng không có ý định tinh thông 18 loại ngành nghề khác nhau mà chỉ chuyên tâm vào việc phát triển khả năng của bản thân trên một phương diện nào đó. Đồng thời cố gắng tận dụng hết khả năng này. Như vậy, so với những người đa tài đa nghệ thì họ dễ tập trung tinh thần hơn. Họ không cần phải thường xuyên lo lắng rằng bản thân có thể đồng thời làm tốt được những việc khác hay không. Họ biết muốn đạt được thành công thì nhất định phải chuyên tâm phát triển một năng lực nào đó. Vì thế họ sẽ dần dần nhích từng bước vững chãi tiến tới thành công. Có một số người hàng ngày làm những công việc mà bản thân không thực sự yêu thích, nhưng lại chẳng đủ dũng cảm thoát khỏi nó. Rồi tự than vãn thời vận không tốt, ngồi mơ mộng lúc thời cơ thích hợp đến. Thời gian và sự nhiệt tình quý báu cứ thế từng chút một bị hao mòn đi. Có lần bố nhận được bức thư của một người bạn. Chú ấy nói rằng đã hạ quyết tâm nghiên cứu pháp luật. Nhưng trước khi nghiên cứu, chú ấy phải chuẩn bị một việc. Trên thế giới không biết có bao nhiêu thiếu niên bị lối suy nghĩ không nhất quán này làm ảnh hưởng. Đối với đại đa số mà nói, thì tinh lực đang dần dần bị tiêu hao đi. Cũng giống như nước chảy ra từ những khe hở của một con đập. Những trạng thái tiêu cực như không tập trung tinh thần, quá quan tâm đến những chuyện vặt vãnh, lo âu và nghi ngờ đều đang làm tiêu hao tinh lực của chúng ta. Con trai à, con phải học cách tập trung tinh thần vào những việc quan trọng. Cũng giống như nước ở trong con đập đều tập trung vào tua bin rồi trở thành năng lượng vậy. Đừng để nó tiêu hao một cách vô ích. Nếu như một người khi còn trẻ không học được cách tập trung tinh thần thì rất khó đạt được thành công nổi bật trên bất kỳ một lĩnh vực nào. Khi một người định làm quá nhiều việc cùng một lúc, thì sự lãng phí tinh lực đó khiến người ta phải tiếc nuối. Thông thường thì những người bận rộn đều nghĩ cách đuổi khéo những người đến nói tràng giang đại hải, hao tốn thời gian của họ. Họ không muốn mất thời giờ quý báu của mình. Con trai à, bây giờ con đang ở vào độ tuổi thanh xuân quý giá, sinh lực dồi dào. Con cần phải nhanh chóng tập trung tinh lực của mình vào việc học tập những thứ có giá trị. Nếu như không nhân lúc còn trẻ trung, khỏe mạnh tập trung học tập, sau này sẽ khó mà có được thành tựu to lớn. Hãy ghi nhớ rằng, sự lãng phí lớn nhất trên đời chính là đem tinh lực quý báu của mình phân tán vào những việc vô nghĩa. Thời gian, năng lực và tài nguyên của con người đều có hạn, không thể cầu toàn được. Con thấy điều này có đúng không? Bố hy vọng con có thể tập trung tinh thần, trở thành một nhân tài có khả năng đặc biệt trong học tập. Bố mãi yêu con.